Tôi thức dậy thì mới biết phải gánh 40 tội giết người. Nhưng tôi không biết chuyện gì đang xảy ra. Khi tôi mở nhật ký của chủ nhân của cơ thể ra, tôi mới biết rằng hiện tại tôi là một kẻ giết người biến thái. Nay mồng 4 tháng 4 năm 2012. Bởi vì hôm nay tan học nhìn thấy cô Nghiên. Hôm nay cô ấy đẹp quá, tôi càng ngày càng thích cô ấy. Nhưng tôi biết cô ấy bị bệnh, tôi lo cho cô ấy. Tôi đã nói với cô ấy vài lần rồi, nhưng mà cô ấy không tin. Tôi rất buồn, nhưng tôi không bỏ cuộc. Bởi vì tôi thích cô ấy. Tôi để ý thấy cô ấy đứng một mình ở cổng trường, chắc là đang chờ người. Tôi định cùng cô ấy đợi nhưng đột nhiên trời mưa. Làm sao cô ấy có thể bị dính mưa khi cô ấy bị ôm? Tôi chạy về phía trước để quan tâm cô ấy. Cô bị ốm rồi, tôi có thể chữa. Cậu nhanh rời khỏi đây, đừng ở đây làm phiền tôi, nếu không tôi sẽ nói với mẹ cậu. Tôi không hiểu, tôi muốn giúp cô ấy. Sao cô ấy có thể tức giận như vậy? Nghe cô ấy gắt lên, nó làm tôi rất đau lòng. Tôi biết cô ấy bị bệnh, nếu không trị bây giờ thì sẽ không kịp. Tôi lấy ra một thanh sắt từ trong cặp sách, trực tiếp đặt xuống đầu cô ấy. Quả nhiên cô ấy không nói chuyện nữa. Thấy chưa? Tôi đã nói rằng cô ấy bị bệnh, chỉ có tôi mới có thể trị. Tôi kéo cô ấy. Tôi định tìm một nơi yên tĩnh để chữa trị cho cô ấy. Cô ấy hơi nặng, tôi đã tốn rất nhiều công sức đưa cô ấy đến một con hẻm không có người. Tôi điều trị cho cô ấy cho đến khi cô ấy bất động. Tôi thở phào nhẹ nhõm, cuối cùng cũng khỏi rồi. Cô Nghiên. Cô ấy không trả lời, có vẻ cô ấy mệt rồi. Dù sao người mới khỏi bệnh nặng đều phải nghỉ ngơi. Tôi định thay cô ấy đi chờ người đó, hóa ra là bố tôi đến. Người mà cô Nghiên chờ thật không đáng tin cậy. Nhưng may mắn là bây giờ cô ấy đã khỏi bệnh, nếu không cũng quá đau lòng. Đọc xong quyển nhật ký này, mồ hôi lạnh chảy ra trên trán tôi. Cuốn nhật ký này được viết cách đây 10 năm. Nội dung phía sau cũng tương tự như thế này. Tất cả đều viết về cách anh ta giết người. Không phải chứ, đừng chơi tôi vậy chứ. Tôi đã xuyên không vào cơ thể anh chàng này. Bây giờ tôi muốn hỏi cô là Trương Tam xuyên không vào cơ thể tên biến thái sát nhân thì bị phán xử như thế nào? Mặc dù chính mình cũng không có ký ức giết người của chủ nhân cơ thể, nhưng quyển nhật ký này không giống giả. Nếu chủ nhân thực sự giống như trong nhật ký, vậy tôi sẽ đi đầu thú. Mấu chốt là mình không có làm, nói mình xuyên không về đây. Ai sẽ tin chứ? Sao xui xẻo thế? Không hiểu sao xuyên không lại còn xuyên không vào cơ thể của tên sát nhân biến thái. Bình tĩnh, nếu nó là giả thì sao? Lúc này trong tiểu khu đột nhiên truyền đến một tiếng còi báo động chói tai. Trong lòng tôi hoảng sợ, đây chắc là đến bắt tôi. Tôi vội vàng đứng dậy và đi đến cửa sổ, nhìn cảnh sát trực tiếp vào cửa đơn nguyên của tòa nhà tôi. Tôi hoảng sợ hơn, vội vàng quay lại và giấu cuốn nhật ký đi, đứng cạnh cửa và lắng nghe. Thôi xong đời rồi, chạy thì không chạy được, mọi người đã đến cửa rồi, làm thế nào để chạy? Thôi cứ nói thật đi, tin hay không cũng được. Tôi nghe thêm một lát thì mới phát hiện ra thì ra không phải đến bắt tôi. Tôi có cảm giác sống sót quá kiếp nạn vậy. Tôi không muốn mở cửa, nhưng động tĩnh lớn như vậy, những người hàng xóm khác sẽ tò mò mở cửa xem. Tôi không mở cửa, có phải có cảm giác tội lỗi nên không dám mở không? Thế là tôi mở cửa, bên cạnh đã giăng dây cảnh sát. Bên ngoài đường dây đã đầy người đứng xem. Tôi đã tốn rất nhiều công sức mới chui vào được. Tôi chỉ nhớ cô gái bên cạnh tên là Lưu Tiểu Vân, không còn ký ức khác. Tôi nhận thấy khóa cửa không có dấu vết cạy. Ở lối vào là một vết máu dài. Bên tai tôi đầy những tiếng bàn luận của hàng xóm. Tôi đã thấy cô gái này chiều qua. Không ngờ hôm nay lại xảy ra chuyện như vậy. Tôi có một cảm giác tồi tệ trong lòng. Tôi rất muốn quay lại và đọc nhật ký, nhưng bây giờ rời đi có chút quá đáng. Chiều hôm qua còn sống. Vậy đó là những gì đã xảy ra đêm qua hoặc sáng sớm nay? Nếu thật sự là do cơ thể này làm, vậy anh ta có kịp xử lý vũ khí giết người không? Tôi căng thẳng hơn. Một cảnh sát trung niên đi. Về hết đi, đừng chặn ở đây. Tôi cảm thấy nhẹ nhõm. Quay trở về nhà, lập tức lấy nhật ký ra, lật đến trang cuối cùng. Ngày mồng 2 tháng 7 năm 2022, khi tôi nhìn thấy 3 chữ Lục Hiểu Vân là biết xong rồi, chắc là do cơ thể này làm rồi. Tôi nhanh chóng đọc xong nhật ký. Cái chết của Lưu Tiểu Vân dường như là một tai nạn hoặc là xui xẻo. Hơn 2 giờ sáng tối qua, cơ thể này đang chôn xác trong khu vực. Lúc này đèn trong phòng của Lưu Tiểu Vân đột nhiên sáng lên. Cơ thể này tưởng hắn bị phát hiện, trực tiếp đến nhà Tiểu Vân rồi giết cô ta. Không kịp nghĩ, nếu người kia là cơ thể này giết, còn vũ khí giết người đâu? Tôi thấy một cái tủ đen trong tủ quần áo. Bên trong là một chiếc váy cuộn lại, được bọc trong một con dao dính đầy máu. Vũ khí giết người mà cứ để như vậy sao? Khi tôi muốn tìm một nơi để giấu vũ khí giết người, tiếng gõ cửa vang lên. Bối rối để nhật ký và vũ khí giết người trong tủ quần áo. Mở cửa ra, có 2 cảnh sát đứng ở cửa. Chúng tôi có chuyện muốn hỏi anh. Được, cảnh sát vào nhà và kiểm tra xung quanh. Tôi luôn để ý đến họ, sợ họ phát hiện ra gì đó. Anh tên gì? Trân Hiệu. Làm nghề gì vậy? Chế tạo tiêu bản động vật. Cảnh sát nhìn tôi. Công việc này không phổ biến đâu, thích làm thế này. Cảnh sát gật đầu, tiếp tục hỏi, hôm qua có tiếp xúc với người chết không? Không. Lúc này nữ cảnh sát đột nhiên nói, ta xem qua một chút rồi, cả căn phòng đều sạch sẽ và ngăn nắp. Bây giờ ít người có phòng sạch sẽ như vậy lắm. Sắc mặt tôi hơi trầm xuống. Hầu hết những kẻ giết người bí mật đều mắc chứng sạch sẽ, rối loạn ám ảnh, cưỡng chế, các loại bệnh tâm lý tôi có thể đã khiến họ nghi ngờ. Tôi suy nghĩ một chút rồi giải thích lý do công việc. Công việc của tôi có chút đặc biệt nên có thói quen này. Nữ cảnh sát bước vào chỗ để tủ quần áo. Điều này làm cho trái tim tôi đập mạnh. Anh nghĩ nạn nhân là người thế nào? Bên trong tôi càng lúc càng căng thẳng, buộc bản thân bình tĩnh. Mặt không biểu cảm nói không quen, nhưng rất lịch sự, có vẻ là một người dễ gần. Lúc này nữ cảnh sát đã đến bên cạnh tủ quần áo và đặt tay lên cửa tủ quần áo. Trong đầu tôi nảy sinh một ý tưởng điên rồ.
Ý tưởng này khiến tôi có chút run rẩy, không biết đó là do phấn khích hay là do căng thẳng. Ta đột nhiên mở miệng, có khi nào cô ấy nhìn thấy cái gì không? Nữ cảnh sát nghe thấy vậy, lập tức ngừng động tác mở cửa tủ, nhìn chăm chăm vào tôi hỏi tại sao lại nói như vậy. Thấy cô ta không mở tủ quần áo, tôi cảm thấy nhẹ nhõm. Vừa rồi tôi có để ý cửa nhà nạn nhân, không có dấu vết cạy cửa, nghĩa là nạn nhân biết hung thủ. Không có dấu hiệu lục tung trong nhà, nghĩa là không phải vì tiền, có thể là tình yêu hoặc thù hận. Các anh nên điều tra trước. Một người có liên hệ chặt chẽ với nạn nhân, các anh lại đến hỏi tôi đầu tiên. Tại sao vậy? Hai người không quen biết, một trong số họ có ý giết người. Vậy động cơ chỉ có thể nghĩ đến là diệt khẩu. Lúc này ánh mắt cô ta đột nhiên sắc bén, đến bên cửa sổ quan sát cẩn thận một chút, huy động nhân lực cẩn thận tìm kiếm khu đất trống phía trước. Không thể bỏ qua một chút, nhìn thấy cảnh sát rời đi. Bên trong tôi hỗn loạn khó nói, đi tới bên cửa sổ nhìn cảnh sát bận rộn dưới lầu. Xin lỗi, tôi không thể tự thú. Tôi là người xuyên không, tội ác của chủ nhân cơ thể này không nên để tôi gánh chịu. Cảnh sát dưới lầu đột nhiên có cảm giác gì đó nhìn lên chỗ tôi cảm thấy có ai đó đang nhìn tôi. Nó làm tôi nhớ đến một người, đôi mắt không thể quên trong giấc mơ. Không lâu sau, một tiếng kêu hét lên làm gián đoạn suy nghĩ của anh ta. Ở đây có phát hiện, viên cảnh sát chạy tới. Một hộp quà màu hồng cao nửa người, thắt một cái nơ đẹp và một tấm thiệp chúc mừng, trên đó viết 2 chữ Điện Phóng. Mở ra, hai cảnh sát cẩn thận mở hộp quà ra, mặt sợ hãi. Bên trong đều là hoa, vị trí trung tâm đặt một cái đầu của người phụ nữ. Cảnh này cực kỳ ám ảnh. Làm sao anh phát hiện ra? Cái kia Trần Hiểu nhắc nhở tôi. Cô nghĩ sao? Đừng vội, chúng ta nên điều tra lại. Bây giờ cho dù mang về cũng không kiểm tra được gì. Nam cảnh sát gật đầu. Đây là căn hộ cao cấp, rất riêng tư. Điều này làm cho chúng tôi gặp rất nhiều rắc rối trong việc giải quyết vụ án. Nữ cảnh sát lặng lẽ nhìn hộp quà khổng lồ kia. Trên hộp quà dần dần xuất hiện đôi mắt trong ký ức. Lúc này người quản lý tòa nhà chạy tới, sắc mặt có chút sợ hãi, đưa chúng tôi đến chỗ phòng camera giám sát. Trong tòa nhà này chỉ có ở phòng các cổng là có camera giám sát. Đến cửa, một nhân viên bảo vệ khoảng 20 tuổi đang đứng ở cửa. Đây là anh rể tôi, tên là Lý Tưởng. Tối qua anh ấy trực. Tối qua anh có nghe thấy tiếng gì không? Không có, người ngoài vào, anh đều biết đúng không? Tất nhiên rồi, căn hộ này của chúng tôi thuộc căn hộ cao cấp, ngay cả người giao hàng cũng không cho vào, và các cửa khác thì không mở. Điều đó có nghĩa là kẻ giết người là người trong khu này. Lại hỏi thêm mấy câu hỏi không có kết quả. Phải kiểm tra nội dung camera trước thôi. Đến trưa rồi, tôi đã đọc hết nhật ký. Tôi cầm quyển nhật ký, tay hơi run. 40 mạng người. Tất cả trong cuốn sổ nhỏ này đều nói đến điều chỉnh lại cảm xúc. Giấu sổ tay nhật ký đi. Tôi xuống dưới lầu, đi ăn như không có chuyện gì, không cố tình tránh cảnh sát. Khi tôi quay lại, cảnh sát đã đi rồi. Nhìn thấy dây an ninh giăng ở sân cỏ, cảm thấy sợ hãi. Nỗi sợ của tôi bắt nguồn từ chính tôi. Tôi không biết còn có hành động giết người nào nữa không. Đi bộ. Tôi vô thức nhớ lại nội dung trong nhật ký. Cô ấy là một phụ nữ xinh đẹp, cho dù chết cũng vẫn đẹp như vậy. Cô ấy nằm in trong hộp quà, là một tác phẩm hoàn hảo. Về đến nhà, tôi tắm nước lạnh, muốn bình tĩnh. Nhưng dưới sự kích thích của nước lạnh, nội dung trong nhật ký trong đầu không những không tiêu tan, càng ngày càng rõ ràng. Đêm qua, chủ nhân cơ thể chôn thi thể ở phát hiện hàng xóm không tắt đèn, thuận tay nên giết luôn hàng xóm. Tôi trở thành nghi phạm đầu tiên. Tôi nhớ lại tất cả những vụ giết người trong nhật ký. Tôi càng ngày càng hiểu chủ cơ thể này. Tôi thật sự là hắn sao? Tôi còn là tôi không? Sau khi bị cảnh sát thẩm vấn, tôi ra ngoài ăn cơm như không có chuyện gì. Tôi ăn cơm về, khi đi ngang qua người gác phát hiện bảo vệ Lý Tưởng đang nhìn chằm chằm vào điện thoại di động. Người trên điện thoại chính là người chết được chôn cất trong tiểu khu Đường Du Du. Bảo vệ này rõ ràng có vấn đề. Có thể là hắn giết chết Đường Du Du không? Điều này khiến tôi, một người xuyên không, lấy lên một chẳng lẽ chủ cơ thể này chỉ chứng kiến cảnh giết, sau đó ghi vào nhật ký. Thấy điện thoại gọi đến là mẹ, tôi hơi do dự. Bây giờ tôi không có nhiều ký ức về gia đình. Tôi sợ bản thân mình làm lộ ra mình xuyên không đến đây, nhưng sớm muộn gì cũng phải đối mặt. Thế là tôi nghe máy. Con trai, tối nay về nhà ăn cơm đi. Tôi không thể từ chối, nên đồng ý về. Nhà tôi bây giờ là một biệt thự ở trung tâm thành phố. Về đến nhà mẹ tôi chờ ở cửa, là một bàn tiệc toàn các món ăn, tất cả đều là những gì con thích ăn. Khi tôi ngồi xuống bàn ăn, cha tôi mới vừa ra khỏi thư phòng. Khi nhìn thấy tôi, sắc mặt lập tức thay đổi. Có thể thấy không thích tôi lắm thì phải. Chẳng lẽ đây là nguyên nhân chủ cơ thể này không thường xuyên về nhà sao? Mẹ tôi thấy cảnh này, vội vàng làm dịu bầu không khí. Con trai không dễ gì về nhà một chuyến. Anh làm mặt gì thế hả? Mau ăn cơm. Nhưng cha lại vứt đua thật mạnh. Tôi không có đứa con trai như vậy. Tiếng động này làm tôi giật mình. Mẹ thấy tôi không có ý định rời đi, có chút bất ngờ. Không cần để ý đến ông ấy, đầu óc ông ấy không được tốt. Con ăn cơm đi. Cha ăn cơm xong vào phòng khách bật tivi lên. Trong đầu tôi cuối cùng cũng có thêm vài ký. Nhớ lại hình ảnh lúc đó rất ấm áp. Chuyện gì đã xảy ra mới biến thành như bây giờ? Ăn cơm xong về nhà tôi nhanh chóng ngủ tiếp đi. Ngày hôm sau tôi mơ màng tỉnh dậy, đặc biệt mệt mỏi, không có chút lực. Sau khi tôi thức dậy, mắt tôi nhìn đi chỗ khác, hướng mắt về cuốn nhật ký tôi để trong tủ, bây giờ lại thấy nó đang để trên bàn. Bên cạnh còn có một cây bút. Tôi từ từ đi tới trước bàn, nhặt nhật ký lên, lật đến trang cuối cùng. Tôi đứng ngơ ra. Nhật ký đã được cập nhật rồi.
Và người trong nhật ký chính là nhân viên bảo vệ hôm qua. Tôi có thể thấy ghi chú trong nhật ký là của tôi. Làm sao có thể? Tôi viết khi nào? Chẳng lẽ là khi mình ngủ? Tôi thấy nội dung nhật ký giống như trước đây. Chỉ có điều lần này dưới cùng có thêm một đoạn văn. Sư tử săn thỏ vì dục vọng muốn giết chóc. Không phải. Nó chỉ đói và cần ăn. Tôi cũng đói. Tôi cũng cần ăn. Đột nhiên mồ hôi lạnh chảy xuống trán tôi. Tôi giống y hệt như khi tôi vừa xuyên không đến. Trong đầu hoàn toàn không có ký ức lúc giết người. Nhưng lần này tôi sợ hơn. Bởi vì đây là chuyện xảy ra sau khi tôi xuyên không. Tôi nghĩ chỉ cần che đậy những tội ác trong quá khứ, có thể sống cuộc sống bình thường. Không ngờ nguyên chủ cơ thể này lại có thể nhân lúc tôi ngủ kiểm soát cơ thể, giết chết lý tưởng. Tôi không muốn trả tội cho chủ cơ thể và phải ngồi tù phần đời còn lại, nên quyết tâm che đậy mọi chuyện. Đầu tiên là vũ khí giết người. Tôi cầm cái túi lên và xuống lầu. Trên đường tưởng mình sẽ rất bối rối, nhưng tôi phát hiện ra mình lại bình tĩnh đến bất thường. Tôi đến thẳng nhà bố mẹ tôi, nhớ rằng có một căn hầm bỏ hoang ở sân sau nhà tôi. Tôi nghĩ không có gì phù hợp hơn cái này để giấu vũ khí giết người. Mẹ tôi ngạc nhiên vì tôi đột nhiên về nhà, nhưng cha tôi vẫn lạnh lùng với tôi. Mặc dù không biết nguyên nhân là gì, nhưng lần này về tôi có việc quan trọng hơn phải làm. Tôi đi thẳng ra sân sau. Tôi đã dọn sạch bụi bẩn, mở hầm. Bên trong tối lắm, nhìn lối vào hầm, tôi cảm thấy như một con thú ăn thịt người đang mở miệng. Tôi đã định tâm lại, xuống thang. Hầm rất lạnh, nhưng tôi lại cảm thấy quen thuộc không thể giải thích giống như trước đây mình thường xuyên đến đây vậy. Chẳng mấy chốc đã đến đáy hầm, nhưng khi tôi bật đèn lên, một cảnh trước mắt trực tiếp khiến tôi đứng yên tại chỗ. Trên tường treo đầy quần áo có máu, một cái bàn đặt ở giữa trung tâm. Nó chứa đầy đủ loại vũ khí giết người dính máu. Thảo nào trong vô thức tôi lại muốn đến đây. Chủ cơ thể này thì ra luôn làm như vậy. Lúc này tôi đột nhiên nghĩ đến một chỗ không đúng. Rõ ràng chủ cơ thể đến hầm này không chỉ một lần. Vậy tại sao mẹ lại nói anh ta không thường xuyên về nhà? Chẳng lẽ mỗi lần đều là lén về? Vậy bây giờ tự mình làm như vậy có phải là quá bất cần không? Nghĩ đến đây, tôi lập tức ném túi xuống và nhanh chóng ra ngoài. Khi tôi ra khỏi hầm, tôi đứng yên. Cha tôi đang ở cách đó không xa, ánh mắt nhìn tôi rất lạ. Tôi bị phát hiện rồi. Lúc này cha tôi bước nhanh đến, tiến lên thấp giọng mắng một con còn không mau cút đi. Con muốn mẹ con biết không? Tôi nhìn cha tôi khéo léo vùi đất. Lúc này tôi mới hiểu ra, hóa ra cha tôi đã biết từ lâu rồi. Trước đây tôi có một thắc mắc. Lúc đó chủ cơ thể còn nhỏ như vậy, làm sao xử lý được cái xác? Bây giờ xem ra là cha hắn giúp hắn xử lý. Không trách người cha không thích nhìn anh ta. Thì ra là vậy. Trong khi đó, ở cục cảnh sát, hai người cảnh sát họ thức cả đêm, cũng không tìm thấy manh mối hữu ích nào. Đang suy nghĩ, một tiếng chuông điện thoại di động chói tai vang lên. Chuyện gì vậy? Sau khi nghe xong câu chuyện bên kia, cúp điện thoại, có chút thất thần. Một lát sau cô ấy mới mở miệng đi thôi. Lại có vụ nữa. Vụ gì? Căn hộ đó lại xảy ra một vụ giết người. Lại xảy ra nữa 3 vụ giết người trong thời gian ngắn. Kẻ giết người này thật điên rồ. Không lâu sau, hai người đến hiện trường vụ án. Nữ cảnh sát kéo một cảnh sát bên cạnh hỏi, tình hình gì vậy? Danh tính nạn nhân đã được xác nhận, tên là Lý Tưởng, là bảo vệ ở đây. Tôi nghĩ hôm qua tôi còn hỏi người thanh niên này, không ngờ hôm nay lại chết. Cô ấy bước lên, nhưng khi cô ấy nhìn thấy Lý Tưởng, cô ấy bất động. Cách giết người này giống y hệt với vụ giết người liên hoàn năm đó. Lúc đó có 27 nạn nhân. Phương pháp của hung thủ vô cùng tàn nhẫn, đến nay vẫn chưa bị bắt. Họ đã từng tiếp xúc với kẻ giết người, bởi vì lúc đó cứu người quan trọng hơn nên đã để cho hung thủ chạy đi. Cho đến nay, kẻ giết người lại bắt đầu tội ác của mình, thủ đoạn vẫn tàn nhẫn như vậy. Tôi xuyên không về dùng chung cơ thể với một kẻ giết người. Hắn giết người vào ban đêm để thỏa mãn khoái cảm. Tôi xử lý vũ khí giết người ban ngày. Tôi thấy điều này quá điên rồ. Liệu cuối cùng mình có trở thành một con quái vật thích giết người không? Nhưng cảm giác nhảy múa trên đầu dao điên rồ này lại khiến tôi phấn khích từ tận đáy lòng. Tiếp tục tập trước. Khi cảnh sát nhìn thấy nạn nhân Lý Tưởng, cả người đều sửng sốt. Phương pháp giết người này giống hệt với vụ giết người hàng loạt năm đó. Phương pháp của hung thủ vô cùng tàn nhẫn, đến nay vẫn chưa bị bắt. Đến nay hung thủ lại bắt đầu tội ác của mình, thủ đoạn vẫn tàn nhẫn như vậy. Lúc này cảnh sát lấy ra một cái điện thoại di động. Cái này được tìm thấy trên người chết. Có gì đó trong điện thoại. Video album. Cô tự xem đi. Viên cảnh sát cầm lấy điện thoại. Nội dung bên trong đúng là không thể nhìn thẳng. Là sau khi Lý Tưởng đánh mê sao mạng đường du đã làm một số điều không thể diễn tả được. Trong khi đó, tôi vừa trở về sau khi xử lý xong hung khí, thấy xe cảnh sát đỗ trong căn hộ. Xác chết Lý Tưởng đã được tìm thấy đêm qua. Tôi chen vào đám đông và nhìn người chết. Quả nhiên giống như trong nhật ký. Ánh mắt của nam cảnh sát quét qua tôi. Ngay sau đó, trong đầu anh ấy hiện lên cảnh lần đầu tiên hỏi tôi. Anh ta lập tức nhỏ giọng nói, cô còn nhớ lúc hỏi Trần Hiểu không? Tất nhiên rồi. Lúc đó hắn đoán rất chính xác. Tôi rất ấn tượng. Chúng ta lúc đó không hề hỏi anh ta nạn nhân vì cái gì mà chết. Tại sao hắn lại đột nhiên nói như vậy? Người bình thường sẽ nói như vậy sao? Tuyệt đối không. Tại sao vậy? Lúc đó tôi định mở tủ. Hắn không có cách nào, chỉ có thể nói ra một điểm có thể thu hút sự chú ý của tôi, để tôi không mở tủ. Đúng vậy, tôi nghi ngờ có vũ khí giết người trong tủ.
Nam cảnh sát lại suy nghĩ một lát, tôi lấy lý do bảo anh ta hợp tác với cục điều tra, rồi cô nhân cơ hội này đến nhà anh ta xem sao, xem có thể tìm thấy manh mối gì không. Điều này không phù hợp với quy trình, giải quyết vụ án quan trọng hơn. Có chuyện gì tôi sẽ gánh. Nữ cảnh sát gật đầu. Nam cảnh sát quay đầu đi về phía tôi. Để tìm hiểu thêm tình hình vụ án, có gì cần biết xin anh vui lòng hợp tác. Tôi nhất định sẽ hợp tác. Thằng nhóc này bình tĩnh quá, chắc là xử lý rất sạch sẽ rồi. Đi cũng không tìm thấy gì đâu. Hiện tại mình chỉ có thể cố gắng ngăn cản hắn. Có quen người chết không? Tôi cũng để ý thấy cảnh sát nữ rời đi. Cô ấy không ở hiện trường mà đi đâu? Không ngờ trong số nhiều người xem như vậy lại tìm tôi để tìm hiểu tình hình. Tôi có chút suy đoán, trên mặt lộ ra vẻ mặt không cười. Là bảo vệ ở đây, nhưng không quen. Tôi nhìn xung quanh, rất nhiều người ở đây để tỏ vẻ sợ hãi. Tôi ghi nhớ lấy, sĩ quan Trần. Trước khi anh hỏi tôi có thể hỏi anh một câu được không? Tôi muốn hỏi cảnh sát các anh khi nào có thể giải quyết vụ án, đã 3 lần liên tiếp rồi. Điều này làm tôi rất sợ. Mấy ngày nay tâm trí tôi không yên, sợ người tiếp theo chết chính là tôi. Giọng tôi vừa dứt, đám người vừa nãy còn đang nhỏ giọng bàn tán bỗng nhiên lập tức trở nên ồn ào. Khi nào các bạn phá được án, chúng ta sống thế nào đây? Đám đông lập tức kích động. Tôi nhân cơ hội này lặng lẽ lùi lại, hai ngón tay làm tư thế đi bộ, nói với anh ấy rằng bản thân phải về nhà. Cảnh sát chỉ có thể nhìn tôi đi chậm về nhà. Khi nam cảnh sát trấn an đám đông, thấy tôi lặng lẽ đứng ngoài cửa, nam cảnh sát nhìn thấy vẻ mặt hoảng loạn của tôi, linh cảm xấu trong lòng càng ngày càng mạnh mẽ. Hắn chạy nhanh về phía trước, nắm lấy tôi và hét vào mặt tôi nói đệ tử của tôi đâu. Lúc này tôi bị sốc, nói ấp úng. Anh tin tôi không cố ý, tôi thật sự không cố ý. Cảnh sát, anh phải tin tôi. Tôi chỉ vì bảo vệ thấy tôi không đứng dậy chào đón nên đã giết hắn. Ngày hôm sau, có cảnh sát đột nhập vào nhà tôi không hề sợ hãi, bởi vì vũ khí giết người đã được tôi xử lý rồi. Khi cảnh sát đến nhà tôi, nhìn thấy ánh mắt sợ hãi của tôi, ngay lập tức bắt được tôi. Anh cảnh sát, tôi không cố ý, anh phải tin tôi, anh phải tin tôi. Anh ta đẩy tôi ra và lao vào nhà, nhưng bị tôi giữ lại. Tôi nhìn chằm chằm vào mắt anh ấy, không có cảm xúc trong mắt. Có 3 vụ giết người trong căn hộ. Tôi về nhà và thấy nhà mình đang có một người lạ. Tôi sợ quá, lấy cây gậy và đập nó vào đầu người ta, từng cái một cho đến khi người ta hoàn toàn bất động. Lúc này tôi mới phát hiện người này hóa ra là nữ cảnh sát. Anh có tin tôi không? Nam cảnh sát lộ ra vẻ mặt đau đớn. Khi sắp nổi giận, cửa phòng đột nhiên mở ra, một nữ cảnh sát khuôn mặt vô tội từ trong đi ra. Có chút nghi ngờ. Sư phụ sao anh lại ở đây? Nam cảnh sát nhìn lại, dùng ánh mắt nghi ngờ nhìn tôi. Hắn biết mình bị lừa. Ta cười nói, các anh điều tra tôi hoặc khám xét nhà tôi hợp tác vô điều kiện. Nhưng tôi có một câu hỏi, công lý đạt được thông qua các thủ đoạn lén lút, có còn là công lý không? Nói xong tôi vỗ vai Trần Đại Lôi. Ông nên vui vì tôi không phải là kẻ giết người, nếu không cảnh vừa rồi sẽ thật sự diễn ra. Tôi trở lại nhà, khi nãy thật điên rồ. Làm sao tôi có thể làm chuyện này? Chẳng lẽ ảnh hưởng của chủ cơ thể sẽ càng nghiêm trọng hơn? Vậy cuối cùng mình có thể trở thành một quái vật thích giết người. Nhưng sự điên rồ này, cảm giác nhảy múa trên đầu dao lại khiến tôi phấn khích từ tận đáy lòng. Bên ngoài nhà nam cảnh sát không thể không dùng mình. Nam cảnh sát bình tĩnh một lát hỏi có phát hiện gì không? Có. Trần Đại Lôi sửng sốt, quay người lại, vội vàng hỏi tin thấy gì. Tôi phát hiện sư phụ thật ra rất quan tâm tôi. Nam cảnh sát tức giận, tôi già rồi sao? Bị lừa liên tục, nói xem có tìm thấy gì không? Làm sao có thể tìm thấy gì? Nếu có, tôi đã bắt hắn rồi. Nam cảnh sát trầm tư. Nếu nữ cảnh sát thực sự bị giết, như tình hình khi nãy và lời nói của Trần Hiểu, cộng với hoàn cảnh gia đình của Trần Hiểu rất có thể sẽ được tha bổng. Lúc này điện thoại của nam cảnh sát reo lên. Sau khi trả lời một lát thì cúp điện thoại. Sao vậy sư phụ? Đi thôi. Các trên có lệnh, hãy thành lập một lực lượng đặc nhiệm chuyên án. Tôi cố gắng kìm nén cảm xúc kỳ lạ đó trong lòng, bình tĩnh lại, nhớ lại nhật ký. Chủ cơ thể vì nguyên nhân không nào đó không gây án trong suốt 3 năm. 3 năm sau, nạn nhân đầu tiên là Đường Du Du, nhưng tâm tư của chủ cơ thể vô cùng tinh tế, làm sao có thể liên tục phạm tội ở cùng một chỗ? Đây không phải là tăng nguy cơ lộ thân phận sao? Nghĩ đến đây tôi thở phào nhẹ nhõm. Với tính tỉ mỉ của chủ cơ thể, chắc là hắn đã lên kế hoạch từ lâu rồi. Mọi thứ kể cả cái chết lý tưởng, chắc là hắn ta đã lên kế hoạch cẩn thận rồi. Bên này phòng họp, họ đang chờ người. Được một lúc, một phụ nữ trẻ bước vào. Tôi là Vu Đồng Đồng, tôi được ra nhiệm vụ hỗ trợ các anh. Nam cảnh sát quay đầu nhìn về phía Đồng Đồng. Nữ cảnh sát trẻ này làm cho anh ta có một cảm giác quen thuộc không thể. Đó là con gái của Lý Tiểu Lệ. Nam cảnh sát chợt nhận ra, Lý Tiểu Lệ chính là người mà năm đó anh ta cứu được. Đương nhiên cuối cùng vẫn bị hại, trong lòng có chút nặng nề. Vu Đồng Đồng biết rõ mối lo ngại của anh ấy. Đội trưởng, mặc dù cuối cùng mẹ tôi đã bị giết, nhưng lựa chọn ban đầu của anh không sai, anh không cần phải thấy áy náy. Nữ cảnh sát nhìn thấy không khí có chút khó xử, đứng lên và nói, tôi sẽ giới thiệu vụ án trước. Sau khi nữ cảnh sát cơ bản xem qua vụ án một lần, bổ sung thêm, chúng tôi tìm thấy thuốc hỗ trợ giấc ngủ trong nhà của Lý Tưởng, thành phần giống như thuốc trong cơ thể của Đường Du Du. Ngoài ra còn có một thông tin quan trọng nhất, đêm mà Đường Du chết,
Lý Tưởng là người trực, nhưng camera giám sát cho thấy anh ta đã rời khỏi phòng trực. Thời gian là 2 tiếng 18 phút. Lý Tưởng là người tình nghi lớn nhất, có động cơ gây án, có thời gian phạm tội. Dường như mọi thứ đều hướng về anh ta, nhưng anh ta đã chết. Có một vấn đề là Lý Tưởng quá gầy. Việc phân xác đối với anh ta mà nói hẳn là khó khăn. Thứ hai, đào đất chôn xác cũng là một công việc khó khăn, nhưng trong camera, anh ấy đi hơn 2 tiếng đồng hồ đã về rồi, cả người có vẻ không mệt mỏi gì. Điều này cũng không hợp lý lắm. Có thể là có đồng phạm không? Vâng, chúng tôi cũng đã nghĩ về nó. Có nghi phạm nào nữa không? Có. Trần Hiểu, sao có thể là hắn? Bề ngoài tôi là nam thần hoàn hảo trong mắt các bạn nữ. Đằng sau lưng là tên giết người đã gây ra 40 vụ án mạng. Cảnh sát vì để bắt tôi, thậm chí thành lập một lực lượng đặc nhiệm chuyên nghiệp. Tôi chưa bao giờ để lộ bất kỳ lỗ hổng nào. Nhưng bây giờ tôi đang làm điều tương tự như cảnh sát. Đó là điều tra sự thật của vụ án giết 3 người gần đây. Bởi vì trước khi xuyên không, tôi là người tốt. Tiếp nối tập trước. Có đối tượng nghi ngờ nào không? Có. Trần Hiểu, sao có thể là hắn? Người cảnh sát quay đầu nhìn hắn, nam cảnh sát quay đầu nhìn cô gái. Chúng tôi là bạn học trung học. Nói. Tôi không liên lạc nhiều sau khi vào học viện cảnh sát. Theo cô biết, Trần Tiểu là người như thế nào? Vu Đồng Đồng suy nghĩ một chút, anh ta cũng đẹp trai, thân thiện, thành tích học tập tốt, rất tốt với mọi người. Lúc đó rất nhiều cô gái trong lớp đều thích anh ta, không có khuyết điểm gì. Vậy anh ta có sở thích gì không? Sở thích kỳ dị khiến người ta cảm thấy không tốt. Vu Đồng Đồng lắc đầu nói không. Trong trí nhớ của tôi, anh ấy hoàn hảo. Cho dù là bạn học hay giáo viên phụ huynh, tất cả đều khen ngợi anh ấy. Cha của Trần Hiểu, Trần Thắng là bác sĩ tâm lý nổi tiếng cả nước. Trần Hiểu có thể nói đúng chuẩn là phú nhị đại. Nền tảng gia đình càng bình thường, con người càng sợ luật pháp. Bởi vì khi những điều không công bằng xảy ra với chúng ta chỉ có thể tin vào sự công bằng của pháp luật. Đối với Trần Hiểu, hắn có thể dùng tiền, địa vị, những thứ này đều có thể giúp anh ta giải quyết vấn đề. Mọi người đều nghi ngờ hắn. Tôi có một cách. Cách nào? Tôi và anh ấy là bạn học trung học, và tôi đã không trở về nhiều năm rồi. Tôi sẽ mở cuộc họp lớp rồi mời anh ta tham gia. Đến lúc đó tôi có thể tiếp cận anh ta và thăm dò anh ta. Trần Đại Lôi nghe được phương pháp này, lông mày nhíu lại. Mặc dù là một cách tốt, nhưng có một số nguy hiểm. Nếu Trần Tiểu thật sự là hung thủ, vậy thì tình cảnh của cô sẽ rất nguy hiểm. Tôi là cảnh sát, sư phụ yên tâm đi. Có rất nhiều người trong chúng ta bảo vệ cô ấy. Không có vấn đề gì đâu. Nam cảnh sát do dự một chút, gật đầu đồng ý. Vu Đồng Đồng lấy điện thoại ra, gửi vào nhóm lớp một tin nhắn. Tôi về công tác, tôi muốn gặp mọi người nói chuyện. Tôi nhận được tin nhắn, xem tin nhắn trong điện thoại. Tôi không từ chối, tôi cũng muốn tìm hiểu chủ cơ thể là người như thế nào. Từ những người bạn học này trả lời một trong nhóm, hắn ta đồng ý rồi. Vu Đồng Đồng có chút phấn khích. Cái chết của mẹ cô ấy luôn là cơn ác mộng của cô. Lần này nghe nói những vụ án có liên quan đến vụ án năm đó, cô ấy cố tình gửi đơn xin gia nhập. Đây là lý do tại sao cô ấy xuất hiện trong lực lượng đặc nhiệm. Trần Hiểu đặt điện thoại xuống, buổi họp lớp không vội, vẫn còn một khoảng thời gian. Bây giờ anh ấy cần phải suy nghĩ lại. Hiện trường vụ án đầu tiên mà Đường Du Du chết là ở đâu? Chủ cơ thể nếu muốn đổ lỗi cho Lý Tưởng, vậy nơi này chắc chắn có thể bị cảnh sát tìm thấy. Nếu không thì không có ý nghĩa gì. Anh ấy nghĩ đi nghĩ lại. Vài video nhóm người hâm mộ của Đường Du Du led đến ngày cô ta bị giết vào ngày 28 tháng 6. Hôm đó anti-fan đang làm loạn trong đấy. Người livestream là một nữ hoàng biển. Người này vẫn còn mặt mũi để lít sao? Đúng vậy, đúng vậy. Còn những người bạn trai của cô đâu rồi? Quan sát kỹ có thể thấy cô ta đã rất không vui rồi. Chẳng bao lâu nữa cô ta đã kết thúc livestream. Vậy chắc là cô ta đang có tâm trạng không tốt. Tôi đã sắp xếp được 7 địa điểm mà cô ta thường xuyên đến. Loại trừ những nơi có người qua lại nhiều, vậy thì chỉ còn lại một giọt nước mắt của quỷ. Nơi này đã bị bỏ hoang rồi, về cơ bản không ai đi nữa. Hôm nay muộn rồi, tôi quyết định ngày mai đi xem. Ngày hôm sau tôi đến chỗ nước mắt của quỷ. Đây có vẻ là địa điểm du lịch nhưng rất hoang vắng. Sao Đường Du Du lại đến đây? Chỗ này cũng không có gì để xem. Tôi đứng yên đến địa điểm chụp ảnh của Đường Du Du, nhìn thấy 2 hàng dấu chân trên mặt đất, một lớn một nhỏ và cạnh nhau. Rõ ràng là một người đàn ông và một người phụ nữ. Nếu 2 dấu chân này là Lý Tưởng và Đường Du Du, điều này cho thấy lúc đó cô ta tự nguyện đi theo Lý Tưởng. Làm sao có thể? Tôi đi theo dấu chân này khoảng 5 phút, nhìn những vệt máu trên mặt đất, cảnh tượng lộn xộn này. 2 người đã xảy ra xung đột ở đây. Sau đó Đường Du Du bị giết chết và tìm thấy một vũ khí giết người. Đó là một con dao gọt, có vết máu trên đó. Nghĩ đến vũ khí giết người trong biệt thự của bố mẹ. Rõ ràng con dao này Lý Tưởng từng sử dụng. Cái mà chủ cơ thể sử dụng đã bị lấy đi rồi. Sau khi xác định điều này, tôi cẩn thận kiểm tra lại. Có rất nhiều dấu chân nhưng có thể thấy tất cả đều là một người. Chủ cơ thể dọn dẹp sạch sẽ dấu vết của mình như vậy. Ta càng ngày càng cảm thấy chủ cơ thể rất lợi hại. Qua một lúc lâu, không tìm được gì khác tôi đứng dậy bỏ đi. Ở đây thật là áp lực. Tôi đến hồ nhìn chằm chằm nước hồ màu nâu. Tôi không thể không nghĩ, tại sao Đường Du Du lại đến đây? Điều này có ý nghĩa gì đặc biệt không? Và tại sao cô ta lại ở đây với Lý Tưởng? Tôi chỉ nghĩ nơi này có một bí mật. Tôi không yên tâm nếu không tìm ra bí mật này. Tôi suy nghĩ một lúc, không tìm thấy gì. Không thể không gãi đầu. Trong đầu hiện lên hình ảnh phát sóng trực tiếp của Đường Du Du. Đột nhiên trước mắt sáng lên.
Tôi xuyên không vào cơ thể của một kẻ giết người tâm thần. Hắn giết người vào ban đêm để thỏa mãn khoái cảm. Tôi xử lý vũ khí giết người vào ban ngày. Cảnh sát đã thành lập một lực lượng đặc nhiệm để bắt tôi. Trong khi đó, tôi cũng đang điều tra 3 vụ giết người gần đây nhất. Bởi vì trước khi xuyên không tôi là người tốt. Nối tiếp tập trước, tôi lấy tư cách là bạn học cấp 2 của Trần mời anh ta tham gia học lớp. Nhân cơ hội điều tra anh ta, tôi nhận được tin nhắn nên không từ chối. Trong khi đó, tôi đã tìm thấy hiện trường đầu tiên của vụ án giết Đường Du Du. Nước mắt của quỷ. Tôi nghĩ nơi này có một bí mật. Tôi sẽ không an tâm nếu không tìm ra bí mật này. Tôi suy nghĩ cẩn thận. Đột nhiên trước mắt sáng lên, Đường Du Du nói hơi giọng. Cô ta không phải người địa phương. Tôi thông qua liên hệ hỏi được Đường Du Du là người tỉnh Trúc. Tôi quyết định đi một chuyến. Tôi lượn một vòng. Thị trấn này không to. Về cơ bản nó được xây dựng xung quanh một cái ao. Tôi đứng bên hồ nước suy nghĩ một lúc. Quyết định tìm một người lớn tuổi hơn, hỏi về quá khứ của nơi này. Ông già, cái ao này có từng xảy ra chuyện gì không? Đã có một vụ giết người ở đây. Tôi nghe thấy ngạc nhiên. Vụ án mạng, vậy năm đó gia đình đó họ gì? Ông còn nhớ không? Tất nhiên rồi. Chuyện lớn như vậy sao có thể quên được? Gia đình đó họ Đường. Mọi thứ đều đúng. Cuối cùng tôi cũng biết vì sao Đường Du Du lại đến chỗ nước mắt của quỷ. Đều đúng như vậy. Vậy thì toàn bộ câu chuyện thật mỉa mai. Chớp mắt đến ngày họp lớp, Vu Đồng Đồng muốn nhân cơ hội điều tra tôi, ngồi đối diện với tôi. Nhìn cô ta, tôi có vài ý nghĩ. Sau khi rượu vào, các bạn biết không? Thành phố chúng ta gần đây có 3 vụ giết người liên tiếp, đều ở khu nhà ở Thất Bảo. Tôi biết cơ hội đã đến. Nhân cơ hội này nói ra các cậu còn không biết sao? Tôi sống ở căn hộ Thất Bảo. Thật sao? Thật sao? Trước đây tôi còn theo đuổi nạn nhân, Đường Du Du. Nói chi tiết đi, nhưng cô ta không đồng ý. Tôi chỉ là một con cá dưới đáy ao của cô ta. Chỉ thế thôi sao? Tôi giả vờ như muốn nói rồi lại thôi. Cuối cùng vẫn lắc đầu. Quên đi, người cũng đã chết rồi, tôi sẽ không nói nữa. Mắt tôi hướng về Đồng Đồng. Nhìn thấy cô ấy cau mày, tôi biết tôi đã thành công. Sau khi kết thúc, Vu Đồng Đồng đi đến bên cạnh tôi. Lúc này cậu vừa muốn nói gì? Muốn biết không? Vu Đồng Đồng gật đầu muốn biết thì đi theo tôi. Tôi dẫn Vu Đồng Đồng đến chỗ nước mắt của ác quỷ. Cô ấy nhìn cảnh tượng hoang vu có chút giận gáy. Bây giờ đến nơi rồi, cậu cũng nên nói rồi. Tôi cảm thấy cậu đang sợ hãi. Cậu sợ cái gì? Cô ấy nói, tôi là cảnh sát. Tại sao tôi phải sợ? Tôi chỉ thắc mắc. Cậu đưa tôi đến đây để nói gì với tôi? Tôi lắc đầu rồi tiếp tục đi. Vu Đồng Đồng cắn răng đi theo. Tôi cúi đầu bước về phía trước, giống như đang tìm kiếm cái gì đó. Cậu đang tìm kiếm cái gì? Đá, hòn đá tiện tay. Cậu đừng đứng không đấy, lại đây tìm giúp tôi đi. Cậu tìm hòn đá làm gì? Tìm thấy cô sẽ biết. Tôi xuyên không vào một cơ thể của kẻ giết người tâm thần. Hắn giết người vào ban đêm để thỏa mãn khoái cảm. Tôi xử lý vũ khí giết người ban ngày. Cảnh sát muốn bắt tôi. Để bạn học trung học của tôi là Vu Đồng Đồng lấy cớ họp lớp để điều tra tôi. Tôi nhất định phải xóa bỏ nghi ngờ, bởi vì trước khi xuyên không, tôi là người tốt. Tiếp theo tập trước, nhìn sang Vu Đồng Đồng ngồi đối diện. Tôi có vài ý tưởng trong đầu. Sau khi kết thúc, dẫn cô ấy đến chỗ nước mắt của quỷ. Tôi cúi đầu bước về phía trước, giống như đang tìm kiếm cái gì đó. Cậu đang tìm kiếm viên đá gì? Viên đá tiện tay cầm. Cô cũng đừng đứng không đấy, lại đây tìm giúp tôi đi. Cậu tìm hòn đá làm gì? Tôi nhặt một hòn đá lên, ước chừng bằng tay. Vu Đồng Đồng bất giác tự lùi lại 2 bước. Cậu đang làm cái quái gì vậy? Nam cảnh sát ngồi xổm cách đó không xa thấy tình hình không đúng, trực tiếp dẫn người chạy tới. Tôi lắc đầu. Hai, cảnh sát, trùng hợp là anh cũng ở đây. Sao lại dẫn chúng tôi đến đây? Tôi tìm một chỗ bằng phẳng và ngồi xuống. Ngày xưa có một cô bé, cha cô ấy nát rượu lại còn bạo hành gia đình. Tiếng xe máy lúc nửa đêm đã trở thành cơn ác mộng của cô ấy. Bởi vì cô ấy biết cha đã về, mình sẽ bị đánh, chỉ có thể giả vờ ngủ. Nghe tiếng khóc của mẹ, cô ấy che miệng mình lại, không để bản thân phát ra âm thanh. Kết quả là cô ấy bị cha mình kéo lên, đưa tay lên muốn đánh cô ấy. Cô ấy sợ hãi chạy ra bên ngoài ao. Cô ấy nhớ người già trong làng nói trong ao có quỷ ăn thịt người. Trong đầu cô ấy lấy lên một ý nghĩ bình thường nhưng đáng sợ. Lúc này cha cô ấy bắt kịp. Cô ấy nhân lúc cha cô không chú ý để mạnh ông ta một cái. Cô bé ấy đứng ở trên bờ nhìn cha mình vật lộn, rồi từng chút một chìm xuống. Cô nghĩ con quỷ trong ao đã ăn thịt cha cô. Người mẹ cuối cùng đã tự nhận là do mình làm tất cả. Mọi người đều tin. Mọi người không nghĩ rằng kẻ giết người thực sự là một cô bé, bởi vì lúc đó cô ấy còn quá nhỏ. Câu chuyện này thế nào? Người cha bạo hành bị trừng phạt, người mẹ nhận tội, thủ phạm bị phớt lờ vì còn quá nhỏ. Tôi nhìn cảnh sát, họ không phản ứng. Sĩ quan, tôi có một câu hỏi. Cô bé đã giết người cha cầm thú, từ đó có được cuộc sống ổn định mà họ hằng mơ ước và không bị trừng phạt. Khi cô ấy lớn lên, liệu có tiếp tục áp dụng phương pháp tương tự như vậy để có được những gì bản thân muốn không? Nam cảnh sát kinh ngạc nói, nhanh chóng tìm kiếm khu vực lân cận. Không lâu sau, đồng nghiệp truyền đến thông tin, phát hiện thấy ở đây có rất nhiều máu. Anh phải quay về với tôi một chuyến. Tôi gật đầu, đây chính là kết của tôi muốn. Sở cảnh sát thông qua điều tra và so sánh hiện trường, đó thực sự là hiện trường vụ án của Đường Du Du. Làm sao anh biết? Tôi thể hiện một biểu cảm khó đoán. Tôi nghe được Đường Du Du có một đồng nghiệp bị mất tích. Đó là lý do tôi nghi ngờ cô ta từng giết người. Lý Tưởng có sở thích nhìn trộm. Anh ta có thể đã tìm thấy một số bằng chứng, xong dùng để đe dọa Đường Du Du. Tôi đoán lúc đó Đường Du Du muốn giết Lý Tưởng, nhưng cuối cùng bị Lý Tưởng giết.
Trên mặt nam cảnh sát thể hiện rõ không tin lời nói. Tôi đoán anh ta không tin, nhưng không có bằng chứng, chỉ có thể để tôi đi. 2 ngày trôi qua, trong phòng họp cảnh sát, một thi thể được vớt lên từ hồ nước. Theo suy đoán của Trần Hiểu, chúng tôi đã xác nhận đó là đồng nghiệp cùng công ty Đường Du Du. Lý Tưởng là kẻ giết Đường Du Du. Đây cũng là sự thật không thể chối cãi. Mấy vụ án này xảy ra quá kỳ lạ. Tất cả những kẻ giết người đều đã chết. Một vụ án còn có thể nói là trùng hợp, nhưng 2 vụ thì sao? Trần Hiểu, chúng ta cứ như vậy mãi sao? Làm sao có thể? Tiếp theo chúng tôi lật lại vụ án 609. 3 vụ giết người này đã gây ra một số khó khăn cho mọi người, nhưng chẳng bao lâu nữa mọi người sẽ quên. Nghĩ đến đây, tôi đột nhiên cảm thấy mình không thích điều này. Tôi cảm thấy mình cần phải làm gì đó để mọi người nhớ những điều này. Vậy làm sao để mọi người nhớ được điều này? Đương nhiên là tiếp tục giết rồi. Tôi xuyên không vào một cơ thể của kẻ giết người tâm thần. Hắn giết người vào ban đêm để thỏa mãn khoái cảm. Tôi xử lý vũ khí giết người vào ban ngày. Khi cảnh sát điều tra tôi đã thoát khỏi sự nghi ngờ. Tôi nghĩ tôi có thể đạt được điều mình muốn khi sống cuộc sống ổn định, nhưng bên cạnh lại chuyển đến một người hàng xóm tên là Điền Hoa. Tiếp theo của tập trước, vụ giết người sẽ gây ra một số khó khăn cho mọi người, nhưng chẳng bao lâu nữa mọi người sẽ quên. Tôi đột nhiên cảm thấy mình không thích cái này. Tôi cảm thấy mình cần phải làm gì đó để mọi người nhớ những điều này. Vậy làm sao để mọi người nhớ được điều này? Đương nhiên là tiếp tục giết rồi. Ta bỗng nhiên nghĩ thông, cảm giác quen thuộc đó làm tôi sợ hãi. Ta là bị nguyên chủ cơ thể ảnh hưởng càng ngày càng sâu sao? Nhanh chóng về nhà, tôi nhận thấy có người ở đối diện cửa. Anh ta chủ động tiến đến xin chào. Tên tôi là Điền Hoa, tôi mới chuyển đến, từ nay về sau sẽ là hàng xóm. Tôi cũng chào lại. Tôi là Trần Hiểu, không nói chuyện nhiều. Tôi trở về nhà suy nghĩ rất lâu. Anh ta và nguyên chủ cơ thể này là cùng một loại người giống như cơ thể này. Tìm thấy chủ cơ thể này, điều này có nghĩa là gì? Đó là sự khiêu khích. Nghĩ đến đây tôi có chút cảm giác muốn thử thách. Một tuần sau, một tiếng còi chói tai lại vang lên. Tôi nhanh chóng lấy nhật ký ra, chuyển nhanh đến trang cuối cùng, thì thấy trống rỗng. Tôi thở một hơi dài. Lần này không phải là do cơ thể này làm. Khi tôi đi ăn cơm, một cặp vợ chồng ở bàn bên cạnh đang thảo luận về vụ án. Có biết chuyện gì vừa xảy ra không? Tất nhiên rồi. Bây giờ mọi người nghĩ rằng người phụ nữ đó đã bị giết bởi vì đã có những lời nhận xét không phù hợp trên mạng. Bây giờ hung thủ điên như vậy sao? Bởi vì một bình luận mà tôi lấy điện thoại ra xem tin tức nóng hổi. Cảnh sát công khai xác nhận vụ án Đường Du Du, Lý Tưởng là kẻ giết người và thông báo rằng Đường Du Du cũng là kẻ giết người. Tôi tỏ ra vui vẻ. Cách làm của tôi có hiệu lực rồi. Trước đây những bài ủng hộ Đường Du Du và chống lại Lý Tưởng đều đã bị xóa. Vẫn còn có một số người cứng đầu. Bài viết bị đẩy lên top là cô ta là một người cô gái đã bị ép như thế nào nên mới chọn giết người. Dưới đây có một bình luận được nhiều like nhất. Ước gì tên giết người đó tìm anh. Bây giờ có vẻ như hung thủ đã nhìn thấy bình luận này, sau đó ra tay giết blogger này. Nghĩ đến đây, trong lòng tôi cười lạnh. Tên sát nhân này quá phèn. Giết người có cần lý do không? Giết người là bản năng. Tôi tỉnh lại, tự tát mình một cái. Vừa mới biết được một chút tin tức mà đã nảy ra ý tưởng kỳ quái như thế. Bên này phòng họp cảnh sát. Bây giờ vụ án Lý Tưởng này vẫn chưa có manh mối. Lại có một vụ giết người khác ở căn hộ Thất Bảo. Nạn nhân tên là Lý Nham, nữ 29 tuổi, độc thân, đại diện bán hàng của một công ty dược phẩm. Con người có chút cực đoan, thường đưa ra những bình luận cực đoan trên mạng. Loại người này bị cư dân mạng trêu chọc là quyền sư. Anh nghĩ vụ này có liên quan đến trường hợp của Lý Tưởng không? Liên hệ duy nhất, nạn nhân đã từng bình luận về vụ án Lý Tưởng. Lời nói rất cực đoan. Lúc này tiếng chuông chói tai vang lên. Nam cảnh sát lấy điện thoại ra, nhấc máy nghe. Vâng, tôi biết. Vâng, đảm bảo hoàn thành nhiệm vụ. Sau khi cúp điện thoại, nhìn vào đám đông và nói, các anh cũng đã nghe thấy rồi đó. Cấp trên đang tức giận. Nhanh lên làm việc đi, ăn xong về nhà. Đến cửa lại gặp Điền Hoa. Anh ta cười nói là đi ăn cơm sao? Tôi không để ý, rồi đóng cửa lại. Thật thô lỗ. Không tốt đâu. Anh ta đứng ở trước cửa nhà tôi không đi, lấy điện thoại ra gọi điện thoại. Haha, không ngờ con trai anh lại là người như vậy. Có không thấy buồn cười sao? Tôi tin rằng nó sẽ trở lại bình thường. Tôi xuyên không vào một cơ thể của một kẻ giết người tâm thần. Hắn giết người vào ban đêm để thỏa mãn khoái cảm. Tôi xử lý vũ khí giết người vào ban ngày. Tôi đã cố hết sức để xóa mọi dấu vết. Và lúc này xuất hiện một người biết nguyên chủ cơ thể giết người trong quá khứ. Tôi phải làm gì? Nối tiếp tập trước. Sau 3 vụ án liên tiếp xảy ra trong khu nhà, các vụ án chưa lặng xuống lại xuất hiện vụ án. Điều này nhanh chóng trở thành chủ đề thảo luận của mọi người. Hôm nay tôi thấy Điền Hoa nhắn tin trong nhóm chủ nhà. Tôi nghe ngóng được rồi. Người chết tên là Tiểu Nghiêm. Nguyên nhân cái chết là do bị đánh vào đầu nhiều lần. Tệ quá, anh ta là hàng xóm mới của tôi. Trực giác cho tôi biết người này và nguyên chủ cơ thể là cùng một loại người. Đều là những kẻ giết người biến thái. Chẳng lẽ người kia là Điền Hoa giết? Nhưng mô tả này giống với quá trình chủ cơ thể này giết gì Tiểu Miên. Anh ta đang nhắc nhở tôi sao? Tại sao anh ta lại biết quá trình giết người của nguyên chủ cơ thể? Anh ta rốt cuộc là ai? Nếu anh ta thực sự biết điều gì đó, vậy tôi phải làm gì đây? Tôi đang suy nghĩ. Lúc trước khi chủ cơ thể còn nhỏ, hơn nữa đó là lần đầu tiên giết người, là cha giúp hắn xử lý hiện trường. Cha anh ấy là một nhà tâm lý học nổi tiếng, IQ cao, xử lý mọi chuyện rất bình tĩnh. Đi đến đây, tôi quyết định quay về hỏi cha. Lúc đầu còn ai biết chuyện đấy không? Nếu không thì đây là một quả bom hẹn giờ. Buổi tối trong sân, tôi cau mày nhìn tôi. Bố có biết gì Tiểu Nghiên không?
Nghe tôi hỏi Tiểu Nghiên, cha tức giận, ý con là gì? Bố, lâu thế rồi. Con cũng biết mình đã làm rất nhiều chuyện không tốt. Nhưng bây giờ con đã sửa rồi. Cha tôi như nghe thấy thế, cười lớn. Ngón tay run rẩy chỉ vào tôi. Con đã thay đổi, con nói con đã thay đổi. Hãy tự hỏi mình đi, con nghĩ con có thể thay đổi được không? Tôi không nói nên lời. Nguyên chủ cơ thể nhất định sẽ tiếp tục. Bản thân mình lại không thể khống chế được nguyên chủ cơ thể này, không thể bác bỏ được nữa đúng không? Ta hiểu con quá mà. Con không thể thay đổi được. Đó là bản chất của con là một con thú. Con thú săn con mồi sẽ cảm thấy tội lỗi sao? Tôi là người và là người bình thường. Con thú thực sự là chủ nhân của cơ thể này. Tôi cũng không muốn tiếp tục tranh cãi nữa. Tôi tin rằng thời gian sẽ xóa tan mọi thứ, bao gồm cả chủ sở hữu. Tôi không quên mục đích tôi đến đây làm gì, chỉ vì mấy câu nói kia. Đi thẳng vào vấn đề, hỏi cha có biết Điền Hoa không? Anh ta có phải biết gì không? Nó là học trò của ta, nó biết vài chuyện. Và anh ta đã gọi cho ta và nói rằng đã nhìn thấy con. Chuyện lớn như vậy sao không nói cho con biết? Nói cho con biết để làm gì? Để con giết anh ta sao? Cha cứ tin Điền Hoa sẽ không nói ra sao? Cha tôi gật đầu, ta tin anh ta. Lúc này tôi chỉ cảm thấy vô lý. Tôi kìm nén cơn giận bên trong, chất vấn cha. Cha muốn tin anh ta là chuyện của cha, nhưng con muốn biết những gì anh ta biết. Và mục đích là gì? Người cha im lặng. Xem ra là không định nói cho tôi biết. Tôi cười nhạt. Cha đang bảo vệ anh ta. Người cha vẫn im lặng. Tôi thấy người cha như thế, con thịnh nộ bên trong đã chiếm lấy lý trí rồi. Cha có chắc là có thể bảo vệ anh ta không? Giờ cha có hai lựa chọn. Hoặc nói cho con biết ngay bây giờ, hoặc là con bắt anh ta tự nói cho con biết. Nữ blogger bị giết vì lên mạng bình luận linh tinh. Tôi cũng bị kẻ giết người tâm thần này theo dõi. Tôi không hề sợ hãi, bởi vì nguyên chủ của cơ thể này cũng là một tên sát nhân biến thái. Con dám cố ý tiếp cận khiêu khích. Xem ra anh ta không biết nguyên chủ cơ thể này là người như thế nào. Nối tiếp tập trước. Nhìn thấy cha tôi vẫn im lặng. Tôi quay đi. Có một giọng nói trong đầu tôi đang hét lên như điên. Giết hắn đi, giết hắn đi, giết hắn đi, mọi chuyện sẽ kết thúc. Tôi về nhà thẳng, lấy cuốn nhật ký ra, lật đến trang cuối cùng. Tôi ghi lại cái chết của Điền Hoa. Trước khi tôi lấy bút ra, tôi đột nhiên dừng lại. Tôi bị sao vậy? Tại sao lại tức giận như vậy? Là do cha che chở cho Điền Hoa sao? Để chủ cơ thể phát hiện tình yêu của người cha dành cho chính mình thực ra là dành cho người khác, nên tạm thời không chấp nhận được, trở nên tức giận và điên rồ, ảnh hưởng đến bản thân tôi. Vậy tại sao Điền Hoa lại biết chi tiết vụ án mà chủ cơ thể này không thể là cha nói với Điền Hoa được? Vậy thì chỉ có một khả năng, đó là khi Dĩ Nhiên chết, Điền Hoa cũng có mặt tại hiện trường. Có vẻ như cần nói chuyện với anh ta, xem anh ta định làm gì. Tôi trực tiếp đứng dậy đến cửa nhà Điền Hoa, gõ cửa. Được một lúc thì cửa mở ra. Tôi không đợi anh ta phản ứng mà đi thẳng vào. Cậu thật thô lỗ. Tôi ngồi xuống nhìn Điền Hoa. Anh cố ý tiếp cận tôi có mục đích gì? Anh thật thẳng tính. Tôi chỉ nhắc nhở thôi rằng anh là một kẻ giết người. Tôi thấy anh sắp quên mất. Điều này không tốt đâu. Nói cách khác, khi tôi giết người anh có nhìn thấy. Tôi chỉ giúp cha anh xử lý cái xác. Tôi tưởng cha anh là kẻ giết người. Cậu có biết lúc đó anh cảm thấy thế nào không? Lúc đó anh thấy rất hào hứng. Điền Hoa đột nhiên có chút lực đập mạnh vào tay. Đúng, chính là một giáo viên học thức rộng, lịch sự như thế, lại thích giết người như tôi. Tôi nghĩ tôi đã tìm thấy đồng loại. Sau đó tôi mới phát hiện ra đồng loại đó là cậu. Nói cách khác, mấy năm nay anh vẫn tiếp tục giết người. Điền Hoa gật đầu. Giết người liên hoàn ở Hoa Thành như cách để đi theo bản năng của tôi, còn có thể trừng phạt cái ác. Những ngày đó tôi sống rất thỏa mãn. Nhưng khi quay lại, tôi lên mạng và phát hiện ra lời nói của một số người trên mạng đáng ghét hơn bọn tội phạm, giống như Lý Nham, đúng sai không phân biệt, làm tôi rất tức giận. Tôi rất hài lòng khi giết cô ta. Đây là cảm giác chưa từng có khi ở Hoa Thành, nên tôi quyết định ở lại đây. Xem ra sau này lên mạng còn phải chú ý lời lẽ. Nếu gặp phải một tên biến thái như Điền Hoa, nói lý lẽ ở được, anh quyết định thế nào không liên quan gì đến tôi. Tôi hy vọng mối quan hệ của chúng ta là nước sông không phạm nước giếng. Có làm được không? Được, nhưng điều kiện là cậu vẫn phải giết người. Nếu không tôi sẽ giết cậu. Ta hông một tiếng, không để ý tới anh ta. Về đến nhà, tôi thấy gặp chút khó khăn. Bây giờ không làm gì được Điền Hoa. Nếu tố cáo thì lại lo lắng Điền Hoa bị bắt sẽ liên quan đến mình. Nếu không tố cáo, Điền Hoa vẫn cứ nhắm vào mình. Không còn cách nào khác. Điền Hoa phải chết. Bản thân không thể, nhất định không được làm thế. Tôi nghĩ đến Điền Hoa nói hắn đã giết rất nhiều người ở Hoa Thành. Vì vị trí địa lý và lịch sử, lưu giữ lại các vấn đề, nên rất hỗn loạn, cũng nhiều thế lực, nên đó là thiên đường của tội phạm. Điền Hoa đã giết rất nhiều người ở đó, vậy chắc phải đắc tội rất người. Tôi quyết định đi Hoa Thành, dùng cách mượn đao giết người để xử lý Điền Hoa. Trước khi đi, tôi sẽ đi tìm Điền Hoa. Tôi định đến Hoa Thành, anh cho tôi biết tình hình địa phương đi. Sao cậu lại đi? Tôi cũng đi cảm nhận một chút. Sau đó Điền Hoa nói với tôi, các thế lực của Hoa Thành đúng là khiến tôi mở mang tầm mắt. Nhưng ấn tượng của tôi về các đảng phái đã là những thứ từ mười mấy năm trước. Không ngờ bây giờ vẫn còn giữ ấn tượng đó. Sau khi tôi đi, Điền Hoa lấy điện thoại ra, có người muốn đến Hoa Thành. Để ý người đó cho tôi muốn biết mọi thứ anh ta làm. Bước đầu tiên thành công rồi. Nữ blogger bị giết khi nói linh tinh trên mạng. Tôi cũng bị kẻ giết người tâm thần này theo dõi.
Tôi không hề sợ hãi, bởi vì nguyên chủ cơ thể này cũng là một tên sát nhân biến thái, còn dám cố ý khiêu khích tôi. Có vẻ hắn không biết nguyên chủ cơ thể này là người đáng sợ như thế nào. Tiếp tập trước. Tôi không thể cho phép bất cứ ai biết về quá khứ giết người của tôi. Tôi quyết định đến Hoa Thành để lên kế hoạch giết hắn. Hành động của tôi cũng bị cảnh sát phát hiện và cử người theo dõi tôi. Khoảng 8 tiếng nữa tôi đến Hoa Thành. Tôi lên một chiếc taxi ở cổng sân bay. Tài xế anh tìm một khách sạn tốt một chút rồi đến đó. Khoảng 20 phút nữa là đến nơi. Nhìn khách sạn trước mắt đúng là ra gì và này nọ. Tôi lấy ra 100 tệ đưa cho tài xế. Lúc tôi vừa định xuống xe thì tài xế nói không đủ. 20 phút đi xe, cùng lắm cũng chỉ 50 đồng. Đưa anh 100 đồng còn không đủ. Anh tự xem đồng hồ đo đi. Tôi lập tức ngơ người, 1,0 đồng á. Anh không sợ tôi báo cảnh sát sao? Tài xế cười, nói tùy anh. Nếu anh muốn gọi cảnh sát, làm ơn nhanh lên, tôi có việc, dừng thêm một thời gian nữa. Giá còn tăng nữa. Tôi gật đầu, đưa cho anh ta 1.000 đồng. Sau khi xuống xe, tôi lặng lẽ ghi nhớ biển số xe của anh ta. Bên trong tôi có chút phấn khích. Tài xế này chỉ cho tôi một kế hoạch hay ho. Sau khi ăn trưa, tôi nghe ngóng tên tài xế là Lão Lý thông qua biển lái xe của anh ta. Địa chỉ tìm được rồi. Tôi giữ một cái bùa giấu trong tay áo, chạy thẳng đến nhà anh ta gõ cửa. Tôi không đợi anh ta phản ứng mà đã xông vào. Lão Lý lập tức hoảng hốt, sao cậu tìm được ở đây? Tôi không để ý đến anh ta, nhìn xung quanh một chút, vợ và con anh ta cũng ở đây. Tôi dùng giọng điệu hòa hoãn nói đều là bạn cũ. Hỏi hai người bạn một cái là biết anh đang ở đâu rồi. Vợ anh ta nhìn qua thấy bạn của Lão Lý đến nên đưa con vào phòng. Lão Lý nhìn tôi, ánh mắt trở nên sợ hãi. Hắn biết lần này mình chọc nhầm người rồi. Ở nhà có 20.000 đồng, tất cả đưa cho anh, không đủ tôi sẽ đi rút thêm cho anh. Cho tôi xin lỗi, đừng làm hại chúng tôi. Đúng là người có nhà có vợ, miễn là không làm tổn thương gia đình, họ có thể làm bất cứ điều gì, không cần tiền. Nhưng có một việc anh phải giúp tôi. Lão Lý nhíu mày, tôi có thể thấy anh ta sợ hãi hơn. Hắn sợ giúp tôi làm việc sẽ mất đi tính mạng. Đừng lo lắng, chỉ là mượn xe của anh. Mấy ngày nay sức khỏe của anh không tốt, tôi sẽ chạy giúp anh vẫn có thể ở bên vợ con. Anh nói có phải không? Đúng. Lão Lý rất biết điều, hắn không dám mạo hiểm. Lão Lý vội vàng gật đầu, tôi hài lòng rời đi. Khi tôi đi ăn tối, nhìn thấy một khuôn mặt quen thuộc. Người đàn ông đó có tóc vàng, vừa ra khỏi sân bay đã gặp anh ta, chắc là người của Điền Hoa. Tôi đi thẳng đến chỗ người đó, tóc vàng vừa thấy tôi đến đấy thì chạy. Không lâu sau, anh ta bị tôi đuổi kịp. Anh ơi, ý anh là sao? Tôi đã chọc phải cậu à? Anh tên là gì? Người ta gọi tôi là Lục Tử. Anh có biết Lý Thụ Bình không? Lục Tử vội vàng lắc đầu, không biết. Không biết. Tôi gật đầu, lấy cái búa ra. Lục Tử liền muốn chạy. Tôi chặn đẩy anh ta xuống đất, kéo anh ta vào trong con hẻm. Sợ quá. Vùng vẫy không ngừng. Tôi thì thầm nói thư giãn đi, đừng sợ. Tôi xuyên không vào cơ thể của một kẻ giết người tâm thần. Hắn giết người vào ban đêm để thỏa mãn khoái cảm. Tôi xử lý vũ khí giết người vào ban ngày. Khi tôi vừa được xóa bỏ sự nghi ngờ, xuất hiện một người tên là Điền Hoa. Hắn còn dám cố ý khiêu khích tôi. Xem ra hắn không biết nguyên chủ cơ thể này là một người đáng sợ như thế nào. Tôi định đến Hoa Thành để lên kế hoạch mượn giáo giết người. Tiếp nối tập trước. Tôi vừa đến Hoa Thành, tôi phát hiện ra người mà Điền Hoa cử đến theo dõi tôi, trực tiếp bị tôi kéo đến con hẻm. Bạn có biết Lý Thụ Bình không? Lục Tử liên tục lắc đầu, không biết. Không biết. Tôi gật đầu, thật đáng tiếc. Bình tĩnh đi. Rất nhanh Lục Tử vội vàng nói tôi biết. Tôi biết Lý Thụ Bình, tôi biết rồi. Không quan trọng anh có biết hay không, dù sao tôi cũng không biết. Nghe được lời này, Lục Tử trực tiếp ngẩn người, không biết. Anh không biết còn hỏi tôi, cái tên đó là do tôi tự bịa ra. Tôi không nói rồi anh, tôi thật sự không biết. Nói xong liền giơ cái búa trong tay lên. Lục Tử sợ hãi hét lên, đại ca, tôi có tin. Thông tin về anh biết tôi. Có người bảo tôi theo dõi anh. Cho anh ta nói tiếp, tôi chỉ biết nhiêu đấy thôi. Tôi biết vài quy tắc của các anh, không thể tiết lộ thông tin của người thuê, tôi hiểu. Nhưng người mà, luôn có lúc không làm theo ý mình được. Anh nói có phải không? Tôi đập mạnh vào đầu anh ta. Lục Tử vừa nghiêng đầu đập vào vai hắn. Tôi nói. Sau đó Lục Tử nói hết những gì mình biết. Điền Hoa nằm mơ cũng không ngờ tới thông tin của hắn lại bị Lục Tử kiểm tra sạch sành xanh. Chờ Lục Tử nói xong tôi trực tiếp đánh ngất hắn. Trước khi tôi rời đi anh không thể rời khỏi tầm mắt của tôi. Vừa bế Lục Tử chuẩn bị đem lên xe, quay người lại thì thấy một người phụ nữ đang nhìn chằm chằm vào tôi. Anh đã giết anh ta. Xong rồi, bây giờ phải làm sao? Chắc cô ta nghĩ tôi đã giết người. Chẳng lẽ giết cô ta? Không đợi tôi nghĩ xong, cô gái này lại cười nhảy lên thật tuyệt vời. Thật tuyệt, ngầu quá đi. Sau này tôi sẽ theo anh. Tôi bị cái suy nghĩ của cô ta làm cho kinh ngạc. Bị thần kinh sao? Không còn cách nào nữa. Dù sao đi nữa, đưa cô ta theo cùng. Hoa Thành đúng là làm tôi mở mang tầm mắt. Tôi đưa hai người họ về chỗ Lão Lý, lấy ra 5.000 đồng. Anh cầm lấy những thứ này trước, tìm một chỗ rồi canh bọn họ. Người đàn ông này chết rồi sao? Chỉ là ngất thôi, anh canh bọn họ đừng cho họ chạy mất. Nhận tiền làm việc, anh hiểu. Tôi đến quán ba Ai Sao. Theo thông tin Lục Tử cung cấp, Điền Hoa giết lão đại của bang Thiên Long.
Đồng thời, nam cảnh sát dẫn theo Vu Đồng Đồng và một cảnh sát khác cũng đến Hoa Thành. Họ đang nhìn chằm chằm vào tôi. Trần Hiểu chạy xa như vậy lái taxi đến rồi. Đi theo anh ta trước đi. Lục Tử đã tỉnh lại. Nói nhỏ chết tiệt. Thật là tàn nhẫn. Tỉnh rồi à? Các anh bắt cóc tôi. Các anh ý muốn gì? Tôi không bắt cóc anh. Tôi chịu trách nhiệm theo dõi anh. Về phần anh ta muốn làm gì, tôi cũng không biết. Vậy anh bạn, anh cũng không quen với anh ta? Không hề biết. Lục Tử khó mà không kích động hỏi. Anh ơi, tôi có thể nói với anh một việc được không? Không được, cậu cũng đừng dùng tiền hay gì đó để cám dỗ tôi. Tôi sợ tôi không nhịn được. Lục Tử vừa nghe có cửa. Anh trai, tôi thực sự có tiền. Dù sao thì anh cũng không biết anh ta. Anh thả tôi ra, tôi sẽ cho anh tiền. Cậu hiểu lầm rồi. Tôi nói không nhịn được là tôi sợ không nhịn được cướp của cậu. Không phải là không chịu được mà thả bạn ra. Nếu cậu nói cậu có tiền, vậy thì lấy cho tôi một ít trước đi. Lục Tử nghe thấy vậy, muốn tát cho mình một cái. Đáng tiếc bị trói. Cậu và tôi đều biết hắn không phải là người tốt. Làm không tốt có lẽ sẽ có người chết. Hai chúng ta cũng đừng làm khó nhau. Chúng ta hãy kiên nhẫn chờ một thời gian là được. Lục Tử gật đầu. Bây giờ có vẻ như đây là lựa chọn tốt nhất. Bên này tôi đang chờ một người em trai đầy tham vọng. Được một lát có một người đi ra. Mắt người này rất sắc bén. Điều này cho thấy anh ta có rất nhiều ý tưởng. Người như vậy chính là người tôi đang tìm kiếm. Tôi hơi phấn khích. Có vẻ như ông trời đang giúp tôi. Mọi người đến đủ rồi. Kịch hay có thể bắt đầu rồi. Tôi xuyên không vào cơ thể của một kẻ giết người tâm thần. Hắn giết người vào ban đêm để thỏa mãn khoái cảm. Tôi xử lý vũ khí giết người vào ban ngày. Khi tôi vừa được xóa bỏ sự nghi ngờ, xuất hiện một người tên là Điền Hoa. Hắn còn dám cố ý khiêu khích tôi. Sự tồn tại của nguyên chủ cơ thể không phải là thứ mà anh ta có thể hiểu. Tiếp theo tập trước, tôi đợi người ở quán bar Ai Chao. Mọi người đã đến đủ. Kịch hay có thể bắt đầu rồi. Ngày hôm sau tôi đến chỗ lão Lý trước. Công việc của tôi sắp xong rồi. Sau đó, tất cả các anh sẽ được tự do. Nghe đến đây, Lão Lý và Lục Tử như chút được gánh nặng. Người phụ nữ đó lại chạy tới. Còn tôi thì sao? Lão Lý, Lục Tử, hai người chờ tôi một chút. Tôi sẽ nói chuyện với cô ta. Tôi đưa cô ta lên xe. Cô tên gì? Tử Dĩnh. Hôm qua thấy tôi muốn giết Lục Tử sao lại hưng phấn như vậy? Cô thích giết người. Tử Dĩnh nhanh chóng gật đầu. Thấy cô ta gật đầu, trái tim tôi trùng xuống. Vậy cô đã từng giết ai chưa? Không, nhưng tôi sẽ thử. Sau này khi anh giết người thì gọi tôi nhé. Tôi ở cạnh học tập. Tôi sẽ sớm học được thôi. Đây là một kẻ giết người tiềm năng. Chỉ thiếu một cơ hội nữa là cô ta có thể chính thức trở thành tội phạm. Nguyên chủ cơ thể này và cô ta của thực quá giống nhau. Sự khác biệt duy nhất là nguyên chủ cơ thể đã giết người rồi, còn cô ta thì vẫn chưa. Tôi nghĩ đây là một căn bệnh tâm lý. Nghĩ tới đây, tôi quyết định đưa cô ta về cho cha xem. Chắc là có thể chữa khỏi. Khi tôi làm xong việc, tôi sẽ đưa cô đi cùng. Tử Dĩnh vui vẻ gật đầu. Sau đó tôi tìm Lục Tử. Tối nay cùng tôi đi gặp một người. Buổi tối tôi và Lục Tử đến cửa quán bar Ai Chao. Từ xa đã nhìn thấy cậu trai đó. Tôi đi lên. Có một công việc kinh doanh có thể nhanh được thăng chức và trở nên giàu có. Hứng thú không? Anh là ai? Thông tin về cái chết của sếp cậu. Cậu trai kia vừa nghe thấy lời này toàn thân run rẩy. Chờ một chút. Sau một lúc, anh ta dẫn theo một người đàn ông. Đây là đại ca của tôi. Đi thôi, tìm một nơi thích hợp để nói chuyện. Sau đó tất cả mọi người đến một quán trà. Tôi đã nói ngắn gọn về tình hình. Làm sao tôi biết được? Người mà anh đang nói đến chắc chắn là kẻ đã giết chị gái của chúng ta. Lỡ như không phải thì sao? Tôi không ngạc nhiên khi nghe câu hỏi của anh ấy. Tôi chỉ vào Lục Tử. Lục Tử gật đầu. Sau đó nói tất cả những gì mình biết. Như thế này, có vẻ người này chính là người đã giết chị gái. Giờ hắn ở đâu? Không ở Hoa Thành. Tôi có cách để đưa hắn ta về đây. Còn cậu thì sao? Ở đây hình như không có việc gì của bạn nữa. Tôi cười. Tất nhiên là không có chuyện của tôi. Ông không nên nghĩ là tôi sẽ đụng tay đụng chân đấy chứ. Vẫn là câu đó. Các ngươi làm hay không làm, đối với tôi không quan trọng. Tôi chỉ cần có thể để thông tin truyền ra ngoài. Có người làm. Đại ca suy nghĩ một chút, cuối cùng gật đầu. Sau đó chúng tôi rời quán trà. Lúc rời đi tôi nhìn cậu trai kia một cái. Trên đường về cùng Lục Tử, điện thoại reo lên. Lúc anh rời đi, sao lại nhìn tôi một cái vậy? Có ai xung quanh cậu không? Không có ai, anh nói đi. Đại ca này của ngươi không hề đơn giản đâu. Nghĩa là sao? Muốn phá hỏng mối quan hệ giữa chúng tôi sao? Ha ha, tôi không cần phải làm vậy. Chỉ là một lời nhắc nhở thôi. Rồi cúp điện thoại, tôi bảo Lục Tử gọi điện thoại cho Điền Hoa. Hoa ca, tôi bị Trần Hiểu phát hiện rồi. Điền Hoa bên kia không nói gì cả, trực tiếp cúp điện thoại. Như thế là được sao? Tôi gật đầu. Sau đó tôi trở về khách sạn, gửi cho Điền Hoa một tin nhắn. Hình ảnh Lục Tử và lão Lý đang ăn cơm, sau đó gọi cho anh ta. Người trong bức ảnh này là người của anh sai đến để theo dõi tôi. Xem ra cậu cũng giỏi đấy. Anh thật lố bịch. Sống ở Hoa Thành lâu như vậy mà chỉ có thể tìm được người như vậy sao? Tôi tưởng anh giỏi thế nào cơ. Không đợi Điền Hoa nói, tôi tiếp tục chế nhạo. Tôi nói cho anh biết, chúng ta không ở cùng một đẳng cấp đâu. Tôi cho anh một cơ hội, đừng nói tôi bắt nạt anh. Địa điểm ở Hoa Thành. Chúng ta sẽ có một trò chơi săn bắn. Tôi sẽ cho anh thấy khoảng cách giữa anh và tôi. Dám tới không? Điền Hoa nghe thấy tôi gửi chiến thư cho anh ta không do dự. Cậu đợi đấy, bây giờ kịch hay đã sắp hoàn thành rồi. Cho nhân vật xuất hiện nữa. Tôi gánh trên mình 40 vụ giết nhưng lại muốn làm người tốt. Nhưng bí mật này bị một người tên Điền Hoa biết rồi. Điều kỳ lạ là người này giống như chủ cơ thể này, cũng là một tên sát nhân biến thái. Hơn nữa là hắn còn dám cố ý khiêu khích tôi. Cho nên hắn phải chết. Nhưng tôi muốn tâm hướng thiện nên làm sao có thể tự tay làm được. Và tôi có một ý tưởng táo bạo.
Tiếp với tập trước, tôi nói cho anh biết, chúng ta không ở cùng một đẳng cấp. Tôi cho anh một cơ hội, đừng nói tôi bắt nạt anh. Địa điểm ở Hoa Thành. Chúng ta sẽ có một trò chơi sân bắn. Tôi sẽ cho anh thấy khoảng cách giữa anh và tôi. Dám tới không? Điền Hoa nghe thấy tôi gửi chiến thư cho anh ta không do dự. Cậu đợi đấy, kịch hay đã chuẩn bị xong. Chỉ chờ nhân vật lên sân khấu thôi. Được lúc, Lục Tử gọi điện thoại cho tôi. Điền Hoa đã gọi cho tôi, bảo tôi đón anh ấy vào ngày mai. Ngày mai để lão Lý lái xe cùng cậu đi đón Điền Hoa. Khi xong việc thì hai người sẽ được tự do. Cúp điện thoại đi, tôi gọi cho anh trai kia. Điền Hoa ngày mai đi máy bay về Hoa Thành. Lục Tử sẽ bắt taxi đến đón hắn. Nhanh như vậy, tôi tưởng phải đợi vài ngày. Tôi dặn dò, tài xế là người của tôi. Tôi đã cho anh ta số điện thoại của anh. Nếu điện thoại của anh đổ chuông, nghĩa là Lục Tử đã phản bội. Được rồi. Tôi cúp máy rồi lại gọi điện thoại cho lão Lý. 10 phút nữa anh xuống lầu, một mình xuống. Gặp lão Lý, ngày mai anh lái xe đến đón một người với Lục Tử. Chính là Điền Hoa, người mà Lục Tử nói. Lão Lý lộ vẻ sợ hãi. Đừng căng thẳng. Điền Hoa không biết anh. Tôi chỉ không chắc Lục Tử đến lúc gặp Điền Hoa có phản bội chúng ta không. Cẩn thận đấy. Nói xong tôi đưa cho lão Lý một cái điện thoại di động rồi nói tiếp. Cảnh sát đang theo dõi tôi không thể đi theo. Nhưng tôi không yên. Về anh, trong điện thoại này chỉ có một số điện thoại. Đến lúc đó nếu Lục Tử có bất thường, hoặc là Điền Hoa nhắm vào anh cứ gọi vào số điện thoại này. Không cần bên kia nhấc máy, chỉ cần gọi đi, sẽ có người đến cứu anh. Hiểu chưa? Lão Lý gật đầu nghiêm túc. Biểu thị bản thân đã nhớ rồi. Lão Lý vừa quay người đi về, Từ Dĩnh đi đến. Ha ha, tôi nhìn thấy vẻ mặt của lão Lý. Chắc là anh tìm hắn. Các anh đi ra đi vào mỗi ngày mà không nói với tôi. Rốt cuộc là muốn làm gì? Cô muốn biết không? Từ Dĩnh nghe thấy thế liền phấn khích. Có một màn kịch hay, nếu không có vấn đề gì, nó sẽ rất tuyệt vời. Tôi cần cô làm phóng viên trực tiếp tại hiện trường, báo cáo cho tôi mọi lúc mọi nơi. Cô làm được không? Từ Dĩnh càng nghe càng thêm kích động, đảm bảo hoàn thành nhiệm vụ. Chân Hiểu khóe miệng kéo lên, đôi khi những người hơi ngốc chút thực sự hữu dụng. Liên hệ qua điện thoại. Tiếp theo, tất cả những gì tôi phải làm là xuất hiện trước mặt cảnh sát, không thể để họ làm phiền được. Trưa ngày hôm sau, tôi ngồi trong quán trà. Phu Đồng Đồng, họ ở ngay đấy. Tôi cười với họ, sau đó đeo tai nghe vào và gọi điện thoại cho Từ Dĩnh. Lục Tử đang đón một người từ sân bay ra. Người đó chính là tên sát nhân biến thái mà anh nói. Tôi không nói gì. Từ Dĩnh không nghe thấy tôi trả lời cũng không nản lòng. Tiếp tục cho đến khi họ lên xe của lão Lý. Chuyện gì xảy ra trong xe, tôi không biết. Khi Điền Hoa lên xe, phát hiện ra tài xế chính là người trong ảnh tôi đưa cho anh ta. Hắn chỉ vào lão Lý rồi hỏi Lục Tử có biết anh ta. Lục Tử ngơ ngác, không biết vì sao Điền Hoa lại hỏi như vậy. Hắn cảm thấy mình không bị lộ. Không quen. Điền Hoa lại nhìn lão Lý một cái, không nói gì. Lão Lý nghe thấy Điền Hoa hỏi mình, không thể không nghĩ về những lời của tôi. Lục Tử phản bội rồi. Lão Lý lặng lẽ gọi điện thoại. Đại ca kia cũng mang theo tiểu đệ và đang ở cách đó không xa. Không lâu sau điện thoại reo chuông. Lục Tử phản bội rồi. Sau khi gọi điện thoại, lão Lý yên tâm một chút. Hỏi đi đâu? Lục Tử quay đầu nhìn về phía Điền Hoa, mắt Điền Hoa nheo lại. Nói, chỗ trước đây của tôi không ở được nữa. Anh tự tìm chỗ đến. Lão Lý, họ đi rồi. Tai nghe truyền đến giọng nói phấn khích của Từ Dĩnh. Tôi cười lớn, kịch hay sắp bắt đầu rồi. Bầu trời đột nhiên vang lên một tiếng sấm, rồi trời bắt đầu mưa tầm tã. Tôi nhìn mưa bên ngoài, có vẻ như ông trời đang giúp tôi. Phu Đồng Đồng nhìn chăm chăm vào mọi hành động của tôi. Không biết tại sao, linh cảm xấu trong lòng cô ấy càng ngày càng mạnh. Lão Lý vì trời mưa to đột ngột nên lái xe vi xị tốc độ chậm lại. Nhìn thấy trong gương chiếu hậu, phía sau có xe thường xuyên nháy đèn pha. Hắn biết đó là người sẽ cứu hắn. Lục Tử cũng chú ý đến hiện tượng này. Hắn biết chiếc xe phía sau chính là đại ca đó. Hắn nghĩ rồi nói với lão Lý. Chiếc xe phía sau chiếu đèn vào xe anh mãi. Có phải xe của anh có vấn đề không? Lão Lý nghe thấy Lục Tử nói vậy, anh ấy nói không biết. Có thể là xe của tôi gặp vấn đề. Tôi xuống xem sao. Lục Tử cũng định đi xuống. Hắn biết điều gì sẽ xảy ra. Muốn tránh xa chút. Ngay khi hắn định mở cửa, Điền Hoa lên tiếng. Bên ngoài mưa to quá, cậu ra ngoài làm gì? Lục Tử dừng lại, quay đầu nhìn về phía Điền Hoa. Điền Hoa đang nhìn chằm chằm hắn, tò mò muốn xem chuyện gì đang xảy ra. Điền Hoa cười không nói gì. Lục Tử nhìn thấy cảnh này không muốn xuống xe nữa. Hắn nhìn thấy hai người đi xuống từ chiếc xe phía sau, chính là đại ca và tiểu đệ đó. Đại ca kia nhìn thấy lão Lý, điện thoại anh gọi phải không? Lão Lý vừa nghe liền biết chuyện gì đang xảy ra. Hắn vội vàng nói, hiện tại Lục Tử cùng Điền Hoa đang ở trong xe. Lục Tử ngồi ở ghế phụ, Điền Hoa ngồi ở hàng sau. Lục Tử đã trở về phản bội. Cẩn thận đấy. Đại ca gật đầu. Đột nhiên cũng có chút căng thẳng. Rosie cũng đang chuẩn bị giết người. Hắn nhìn về phía tiểu đệ, chuẩn bị xong chưa? Tiểu đệ mặt nghiêm lại gật đầu, chứng tỏ mình đã sẵn sàng. Khi ba người nói chuyện, Chân Hiểu làm sao phát hiện ra cậu vậy? Lục Tử sửng sốt một chút, cảm thấy có gì đó không ổn, đang cố giải thích. Điền Hoa lấy ra một con dao phẫu thuật, trực tiếp đưa về phía cổ Lục Tử. Lục Tử tập trung cao độ. Trong khoảnh khắc Điền Hoa động thủ, hắn trực tiếp né tránh rồi mở cửa xe chạy xuống. Ba người bên ngoài thấy có động tĩnh, lão Lý trực tiếp quay người chạy. Lục Tử nhìn thấy hai, hét lên, nhanh lên, nhanh lên. Hắn sớm đã có chuẩn bị. Điền Hoa lúc này cũng từ trên xe xuống. Đại ca và tiểu đệ nhanh chóng chạy về phía Điền Hoa.
Nguy hiểm quá. Con dao dựa của tiểu đệ không ngừng phi về phía Điền Hoa. Điền Hoa chỉ có thể không ngừng rút lui. Lúc này Lục Tử ở ngay sau lưng Điền Hoa. Chỉ cần Điền Hoa chết, tất cả đã kết thúc. Nghĩ đến chuyện này, hắn tìm cơ hội đẩy Điền Hoa qua đấy. Điền Hoa không kịp né tránh, trực tiếp đụng chúng nên đi loạng choạng. Tiểu đệ thấy thế toàn lực chém không ngừng tay. Điền Hoa lăn một vòng tránh được một đao này. Nhân cơ hội này đại ca cầm dao đâm vào Điền Hoa. Điền Hoa liên tục lùi lại nhiều bước, vẫn bị đâm vào thắt lưng. Nói cho cùng, Điền Hoa cũng là một nhân vật bình thường, giết quá nên không có nghĩa là anh ta có thể đánh lại nhiều người được. Điền Hoa ôm eo mình nhìn ba người, mắt anh ta lóe sáng lên. Nó là học trò của cha tôi, cũng học tâm lý học. Tình trạng hiện tại, muốn sống sót thì phải chia rẽ quan hệ của mấy người. Lục Tử muốn tôi chết nhất, phải giải quyết hắn trước. Lục Tử, ngươi có chắc muốn làm chuyện này không? Lục Tử nhìn về phía hai người, hắn bị thương rồi. Đây chính là cơ hội tốt. Con không ra tay đi, chờ cái gì nữa? Đại ca biết Lục Tử phản bội rồi, nhưng không biết tại sao lại muốn Điền Hoa chết. Mắt anh đảo một vòng, và cậu cũng biết anh ta bị thương rồi, sao cậu không tự ra tay? Lục Tử tức giận, chê ghi, bây giờ mỗi hắn là không biết gì. Hắn chỉ muốn Điền Hoa chết, nếu không thì không thể sống được. Nếu anh không muốn ra tay, vậy thì đưa tôi con dao, để tôi. Hắn quay đầu lại nhìn tiểu đệ, đưa dao của cậu cho hắn. Tiểu đệ sửng sốt, hắn cũng nghĩ đến hậu quả của việc mình không có vũ khí, rồi lại nghĩ đến lời nói của tôi. Hắn nghi ngờ vị đại ca này của mình. Đại ca, nếu em không có dao thì cậu lo làm cái gì? Không phải tôi còn có dao sao? Tiểu đệ do dự một chút, vẫn là ném dao cho Lục Tử. Hắn bây giờ không còn tin tưởng đại ca của mình nữa, nhưng lúc này cũng không phải lúc trở mặt. Lục Tử cũng biết đại ca này là muốn ngồi không vào hưởng ngư ông đắc lợi, nhưng hắn không có cách nào, đành cầm dao đi thẳng đến chỗ Điền Hoa. Điền Hoa khuấy miệng cong lên, Lục Tử đâu phải là đối thủ của hắn. Khi tránh được đòn tấn công của Lục Tử, một đao đâm vào bụng Lục Tử. Chỉ một nhát Lục Tử gục xuống, một bàn tay run rẩy chỉ vào đại ca. Sao các người không ra tay đi? Điền Hoa thấy đại ca kia không làm gì, hắn biết là anh ta đang chờ mình mất nhiều máu. Điền Hoa sẽ không để bọn họ làm thế, chạy về phía theo đại ca kia. Đại ca kia liền từng bước lùi lại, tiểu đệ đứng ở phía sau đại ca, ánh mắt đầy nghi ngờ và tức giận. Điền Hoa nhìn thấy sự tức giận trong mắt hắn, biết cơ hội đã đến, tăng tốc đột ngột. Lúc đại ca nhanh chóng lùi về sau, tiểu đệ đẩy anh ta ngã xuống. Điền Hoa nhân cơ hội đi lên đâm một nhát vào người đại ca. Xin lỗi đại ca, ai bảo anh muốn hại ta? Ta làm sao có thể hại cậu chứ? Cậu là anh em của ta, anh vẫn nói dối tôi. Nếu anh không muốn làm hại tôi, tại sao lại để tôi ném dao cho Lục Tử? Ta không trách cậu, nhưng hãy nhớ một lời, đừng giết Điền Hoa, để hắn đi đầu với Trần Hiểu. Trần Hiểu mới là kẻ đáng sợ. Ý anh là sao? Mọi thứ đều là kế hoạch của Trần Hiểu. Cậu, Điền Hoa và những người này đều là quân cờ của hắn. Nói xong không nhúc nhích, tôi nghĩ cậu nên nghe lời anh ta. Trần Hiểu mới là kẻ thù của chúng ta. Tiểu đệ im lặng gật đầu. Điền Hoa thở phào nhẹ nhõm, anh có biết Trần Hiểu ở đâu không? Tiểu đệ gật đầu, dẫn tôi đi tìm hắn được. Trong khoảnh khắc Điền Hoa quay lại, tiểu đệ cầm dao lên một đao đâm vào lưng Điền Hoa. Điền Hoa trực tiếp né tránh, động tác này rất đột ngột. Nếu là người khác có lẽ đã trúng chiêu, nhưng Điền Hoa là người như thế nào? Sao hắn có thể tin người khác được? Tại sao? Không phải anh ta đã nói rõ với cậu rồi sao? Sao cậu còn làm thế? Tôi không có lựa chọn, đã như vậy rồi, tôi chỉ có thể theo đuổi lợi ích tốt nhất cho mình. Điền Hoa vỗ tay, quả thật đúng tàn nhẫn, quả là người của băng đảng. Con Trần Hiểu, cứ tha cho hắn như thế sao? Không cần quan tâm, chỉ cần người chết là được rồi. Điền Hoa biết mình phải nhanh chóng giải quyết chuyện này. Vết thương của mình cũng không chịu được lâu đâu. Hắn giận dữ, khi tiểu đệ lại lao vào anh ta, hắn không tránh đi, con dao đâm thẳng vào người hắn. Mắt tiểu đệ sáng lên, hắn biết mình đã thắng, nhưng vẫn chưa đợi hắn ăn mừng, Điền Hoa đâm một đao vào cổ anh ta. Điền Hoa thầm mừng, may mà bản thân vẫn còn sống. Quay lại và lên xe của lão Lý, vừa chuẩn bị lái xe đi, phía sau có một cái xe chạy đến. Một chiếc xe đâm thẳng vào xe Điền Hoa. Từ Dĩnh vẫn đang cầm điện thoại trò chuyện với Trần Hiểu và báo cáo tình hình hiện trường. Cô ta ra khỏi xe và gõ cửa sổ xe, bảo Điền Hoa kéo cửa kính xe xuống. Điền Hoa hít một hơi thật sâu, mở cửa sổ xe ra. Từ Dĩnh nhìn thấy vẻ ngoài thê thảm của Điền Hoa, cười hì hì nói ha ha, thật thảm hại. Điện thoại cho Trần Hiểu nói đưa điện thoại cho Điền Hoa. Này, bị thương rồi à? Cậu đến đây để chế nhạo ta sao? Không, ý tôi là anh không thể đi được. Nghe thấy vậy, Điền Hoa nhìn thoáng qua Từ Dĩnh đứng bên ngoài xe, lại nhìn vết thương trên người mình. Hắn biết tôi nói đúng, bản thân của thật không đi được nữa. Sau khi nhận ra tình cảnh của mình, Điền Hoa ngược lại rất bình tĩnh. Hắn sớm đã có chuẩn bị cho việc này. Hắn biết nếu một ngày nào đó hắn sẽ chết, vậy nhất định là chết trong tay Trần Hiểu. Hắn thở phào nhẹ nhõm, nói, sao ngươi không tự tới? Ha ha, tôi không giống anh, tôi sẽ không giết người. Điền Hoa nghe được câu nói này giống như nghe một câu chuyện cười vậy. Cậu vẫn như cũ, luôn lừa dối bản thân. Có lẽ đó là lý do tại sao anh ấy nói với tôi, chúng ta không phải cùng một đẳng cấp. Tôi không thể tự lừa dối mình như cậu. Tôi chắc chắn là tôi đã giết ai đó và không thể dừng lại. Nhưng cậu thì khác, như thể cậu chưa từng giết ai, sống như người bình thường, thậm chí còn hòa nhập với họ. Tôi không thể. Như lần này, cậu có thể tìm rất nhiều người giúp cậu giết tôi. Tôi không thể. Anh đang nói về ai vậy? Điền Hoa sửng sốt, hình như không ngờ tôi lại hỏi như vậy.
Rồi anh ta như nghĩ ra điều gì đó, lại cười ha ha. Trần Hiểu, cậu thật đáng thương, không ngờ chuyện lại như vậy. Lông mày tôi nhíu lại, nhưng giọng nói vô cùng bình tĩnh. Đây là thủ đoạn cuối cùng của anh sao? Nói được một nửa, sau đó làm tôi tò mò. Tất nhiên cậu cũng có thể hiểu như vậy. Ta lắc đầu, vậy thủ đoạn này có chút quá thấp kém rồi. Điền Hoa không phản bác, mà là thở dài. Tiếc quá, tôi sắp chết rồi. Không thể nhìn thấy khoảnh khắc cậu phát hiện ra sự thật được rồi. Nhưng tôi có thể tưởng tượng, khi cậu khám phá ra sự thật, biểu cảm của cậu nhất định sẽ rất đặc biệt. Nói xong Điền Hoa cúp máy, đưa điện thoại lại cho Từ Dính, rồi bình tĩnh ngồi trên ghế chờ chết. Điền Hoa phát hiện cô ta vẫn chưa rời đi, quay đầu nhìn cô ta. Làm sao? Cô muốn tiện tôi lần cuối sao? Lắc đầu. Bây giờ anh cảm thấy thế nào? Ha ha, cô và anh ta quả giống nhau. Hoàn toàn giống nhau. Ai cơ? Điền Hoa không bắt đầu từ từ chờ đợi cái chết của chính mình. Từ Dĩnh bĩu môi, lấy điện thoại ra gọi điện thoại cho tôi. Giờ thì sao? Phải làm sao giờ? Lúc này tôi vẫn đang nghĩ đến lời Điền Hoa nói. Tôi đoán được đó là ai. Nếu còn có người biết chuyện nguyên chủ cơ thể này giết người đó chỉ có thể là người cha. Nhưng sự thật mà Điền Hoa nói là gì? Chẳng lẽ ở đây còn có ân tình gì? Tô Xuyên không về và tự dưng trở thành lại muốn làm người tốt, nhưng bí mật này bị một người tên Điền Hoa biết. Điều kỳ lạ là người này giống như chủ cơ thể này cũng là một tên sát nhân biến thái. Hơn nữa, hắn còn khiêu khích tôi, cho nên hắn phải chết. Nhưng tôi muốn tâm hướng thiện, làm sao có thể tự tay làm điều đó được? Và tôi có một ý tưởng táo bạo, mượn đao giết người. Tiếp theo tập trước, tôi đã lên kế hoạch ở Hoa Thành, mượn đao giết người. Khi kết thúc, Điền Hoa lại nói với tôi không biết sự thật về mình. Sự thật là gì? Có ân tình gì ở đây? Nhìn thấy điện thoại của Từ Dĩnh gọi, tôi nhấc máy nghe. Giờ thì sao? Làm sao giờ? Khi người chết rồi thì hãy báo cảnh sát. Tiết Dĩnh ngoan ngoãn gật đầu. Lão Lý thì sao? Có muốn tôi giải quyết hắn không? Không, anh ấy có vợ và con. Anh ta biết phải nói gì và không nên nói gì. Một lát sau, Từ Dĩnh đã gọi cảnh sát. Cảnh sát đến ngay sau đó. Từ Dĩnh và Lão Lý bị cảnh sát dẫn đi. Tôi nhìn ra ngoài cửa sổ, mưa vẫn rất to. Không lâu sau, cảnh sát nhận được điện thoại. Sau khi nghe điện, vẻ mặt càng lúc càng nặng nề. Sau khi cúp máy, tai nạn ở đường vành đai phía đông. Tai nạn xe hơi có liên quan gì đến chúng ta? 2 người bị thương, 4 người chết. 2 người bị thương, một người tên là Tử Dĩnh, một người tên là Lý Lập Quần. 2 người đó trước đó ở cùng với Trần Hiểu. Cảnh sát vô thức nhìn tôi. 3 người bọn họ trở lại cục cảnh sát địa phương và hỏi cảnh sát địa phương về tình hình. Nạn nhân đầu tiên tên là Điền Hoa, 34 tuổi, hôm nay vừa xuống máy bay từ Bảo Thành đến đây. Bị dao đâm ở thắt lưng, bị đâm vào bụng nữa. Vũ khí giết người đã được tìm thấy ngay trên bụng anh ấy. Nguyên nhân tử vong là mất máu quá nhiều. Người tên Điền Hâu này hoàn toàn có cơ hội cầu cứu, nhưng đã chọn từ bỏ. Điều này rất khó hiểu. 3 người nghe thấy Bác Thành nhìn nhau một cái. Thật là trùng hợp, nhưng không ai ngắt lời. Ngoài ra còn có một người tên là Chu Quảng Toàn, biệt danh Lục Tử, là môi giới. Nguyên nhân cái chết của anh ta là do bị dao cắt vào bụng, một đòn chí mạng. Hung khí giết người cũng được tìm thấy là một con dao mổ nằm trong tay người chết Điền Hoa. Phán đoán sơ bộ anh ta chết trong tay Điền Hoa. 2 người còn lại là thành viên của một băng đảng ở đây, đó là Vương Bằng Phi và Triệu Tế Thị. Cả hai cũng chết do Điền Hoa gây ra. Mà vết thương trên người Điền Hoa rất có thể là do cả hai bọn họ gây ra. Mấy người này ngoại trừ Điền Hoa đều có qua lại với Trần Hiểu. Nếu như nói ở đây không có chuyện gì của Trần Hiểu, đánh chết cũng không tin. Bên này cảnh sát tiến hành thẩm vấn Từ Dĩnh và Lão Lý. Tôi là vì trời mưa, đường trơn trượt nên không phanh xe được, mới va xe vào. Lúc tôi xuống xe, tôi mới nhận ra có rất nhiều người chết, thế nên trực tiếp báo cảnh sát. Tôi làm theo lời của Lục Tử, đến sân bay đón người. Trên đường bắt đầu mưa, có một chiếc xe ở phía sau cứ chiếu đèn pha vào xe tôi. Tôi tưởng có gì đó không ổn với chiếc xe, xuống xe kiểm tra. Họ cũng đi theo, không chờ tôi phản ứng. Họ đánh nhau, tôi sợ đến mức chạy trốn. Các bạn có tin không? Dù sao tôi cũng không tin, cho anh ta đang che giấu điều gì đó. Đợi đã, chờ kết của điều tra của họ. Đây không phải là cục làm việc của chúng ta không thể can thiệp. Gọi cho cục của chúng ta đi, xin phép được cùng điều tra đi. Ở bên này tham gia cùng với họ, kiểm tra lại Điền Hoa. Cảnh sát gật đầu. Tôi đã về khách sạn rồi. Tôi nghĩ về những gì đã xảy ra những ngày này. Tôi đã bắt được Điền Hoa kiêu ngạo, còn có đại ca và tiểu đệ nữa. Vì lòng tham muốn thăng tiến, Lục Tử chỉ là vì tự bảo vệ sinh mạng, kết quả đều bị giết. Điều tôi quan tâm bây giờ là sự thật mà Điền Hoa nói. Ôi, tiếc quá, tôi sắp chết rồi. Không thể nhìn thấy khoảnh khắc cậu phát hiện ra sự thật, nhưng tôi có thể tưởng tượng khi cậu khám phá ra sự thật, biểu cảm của cậu nhất định sẽ rất đặc sắc. Sự thật mà Điền Hoa nói là gì? Cha tôi cũng nói, anh ta và tôi không cùng đẳng cấp. Câu trả lời cuối cùng có thể nằm ở người cha. Cha tôi biết về vụ giết người của Điền Hoa, xem ra vẫn phải nói chuyện với cha. Bên kia nam cảnh sát, họ được phê duyệt hỗ trợ xử lý vụ án kia. 3 người lại thẩm vấn Từ Dĩnh lần nữa. Trần Hiểu có liên quan gì đến cô? Từ Dĩnh ngẩng đầu nhìn lên, cười, không có quan hệ gì. Tôi đang theo đuổi anh ấy. Nghe câu trả lời này, 3 người có chút ngỡ ngàng. Họ không nghĩ nó sẽ như thế này. Cô có biết anh ta có thể là kẻ giết người không? Làm thế nào cô có thể thích anh ta? Tại sao không thích anh ta được? Các anh chỉ nghi ngờ anh ấy mà không có bằng chứng. Tôi không tin anh ấy là kẻ giết người. Bọn họ có thể Từ Dĩnh sẵn sàng giúp đỡ Trần Hiểu.
Nói về Trần Hiểu, không phải là một điểm đột phá để điều tra. Kể cho tôi nghe về đêm hôm đó. Tôi không làm gì cả, chỉ là đâm xe thôi. Và lý do tôi đâm xe là vì họ đỗ xe bên đường, lại không có đèn nhấp nháy. Trời tối mưa to, tôi không để ý. Không phải là bình thường sao? Trách nhiệm là do họ. Trong camera tôi thấy cô xuống xe và đi về phía chiếc xe kia và đưa cho anh ta một chiếc điện thoại di động. Tại sao làm vậy? Và anh ta đã làm gì với cái điện thoại? Trung sĩ, tôi đâm phải người ta. Tất nhiên tôi muốn xuống xe xem tình hình. Sau đó anh ta yêu cầu tôi cho mượn điện thoại di động. Tôi tưởng anh ta sẽ gọi xe cứu thương nên tôi đưa cho anh ta. Họ không hỏi nữa. Biết sẽ không hỏi được gì từ Tử Dĩnh. Tử Dĩnh quyết tâm giúp tôi. Họ lại gọi cho lão Lý vào. Làm sao anh biết Trần Hiểu? Bởi vì tôi đã lừa đảo Trần Hiểu 1.000 tệ. Sau đó Trần Hiểu tìm thấy tôi. Tại sao lại cho Trần Hiểu mượn xe? Hắn tìm thấy tôi, nói cho anh ta mượn xe, anh ta sẽ không truy cứu việc tôi lừa tiền anh ta. Và anh ấy đã cho tôi 5.000 đồng. Nó là chi phí, nếu mượn xe lâu hơn sẽ thêm tiền. Anh cũng biết rằng đối với những người chạy taxi như chúng tôi, 5.000 tệ không phải là một khoản tiền nhỏ. Tôi đã cho anh ta mượn xe. Anh không sợ hắn dùng xe của anh làm chuyện xấu sao? Lão Lý không nói gì, do dự thật lâu mới mở miệng nói. Tôi chỉ cho mượn xe để kiếm tiền thôi. Nếu hắn thật sự dùng xe của tôi làm chuyện xấu, đó không phải là chuyện của cảnh sát sao? Sau khi thẩm vấn hai người vẫn không có tiến triển gì, vụ án này không có điểm nào cần phải điều tra nữa. Nó giống như một người giết một người khác. Sau đó người này lại tự sát. Lúc này điện thoại của nam cảnh sát sau khi nhấc máy thì ngạc nhiên nói: cái gì? Điền Hoa thuê nhà đối diện Trần Hiểu. Cúp điện thoại xong, ba người nhìn nhau. Bây giờ Điền Hoa đã chết rồi. Tất cả những nghi ngờ của chúng ta đều là suy đoán, không thể coi là bằng chứng. Cứ như vậy bỏ cuộc? Không phải bỏ cuộc, vụ này kết thúc rồi. Nhưng chúng ta vẫn phải theo dõi Trần Hiểu. 4 ngày qua đi, tôi nhận được điện thoại của Tử Dĩnh. Hay đến đón tôi, đến đồn cảnh sát. Nhìn thấy Lão Lý và Tử Dĩnh đang đợi tôi, bên cạnh họ còn có nam cảnh sát. Tôi bước lên, cảnh sát đưa tay ngăn lại. Anh có biết Điền Hoa không? Tôi nhìn bàn tay trước mặt mình và hỏi: đây là thẩm vấn sao? Không, chỉ là trò chuyện bình thường thôi. Nếu là như thế, tôi có thể không trả lời. Tôi gánh trên mình 40 vụ giết người và tôi muốn trở thành một người tốt. Chuyện này lại bị một người phát hiện. Điều kỳ lạ hơn là hắn cũng bắt đầu giết người do ảnh hưởng của tôi. Giết người chỉ có không lần và vô số lần. Nếu hắn tiếp tục phạm tội, phải bị bắt và khai ra tôi. Cho nên hắn phải chết. Nhưng làm sao tôi có thể tự mình làm được? Và tôi có một ý tưởng táo bạo. Tiếp nối tập trước, tôi vừa giải quyết thành công Điền Hoa ở Hoa Thành. Không có cách nào. Ai bảo hắn biết quá khứ giết người của nguyên chủ cơ thể này? Người như vậy không thể ở lại. Tôi thuận lợi trở về Bạc Thành, còn mang theo Tử Dĩnh, người mà luôn có ý định giết người, mang về để cha chữa thử xem. Lúc xuống máy bay ra khỏi sân bay thì thấy cha. Tôi hơi ngạc nhiên. Tôi chưa bao giờ nghĩ cha sẽ đến đón, bởi vì mối quan hệ của chúng tôi bây giờ rất khó xử. Người cha bước lên, không có khách sáo gì mà chỉ vào Tử Dĩnh, hỏi trực tiếp: đây có phải là người mà con nói đến không? Tôi gật đầu, điều này bình thường hơn nhiều rồi. Thì ra cha tôi đến là vì Tử Dĩnh, sao có thể vì mình mà đến chứ? Cha, vì cha đã đến rồi, cha cứ trực tiếp đưa Tử Dĩnh về đi. Mấy ngày nay con hơi mệt, con về nhà nghỉ ngơi một chút. Tôi quay về căn hộ ở Thất Bảo, nằm trên giường. Điền Hoa đã chết, cuối cùng cũng có thể yên tâm một chút. Không lâu sau tôi ngủ say. Ngày hôm sau vừa vào đơn vị, tôi bị vỗ vai từ phía sau. Không cần quay đầu cũng biết người này là ai. Chắc chắn là đồng nghiệp Dương Trân. Trần ca xin nghỉ làm gì vậy? Đi du lịch. Đi du lịch đâu vậy? Nói cho tôi biết có vui không? Nếu vui tôi cũng đi. Không vui chút nào. Tốt nhất là ở nhà. Tôi biết mà. Bây giờ làm gì có gì vui đâu. May mà tôi không đi. Ha ha ha. Lúc đấy một đồng nghiệp đẩy cửa vào, nói: Trần Hiểu, có người tìm anh. Ai vậy? Tôi không biết. Tôi gật đầu, chắc lại là cảnh sát. Dương Trân đừng động vào mấy thứ này. Tôi ra ngoài xem ai tìm tôi. Yên tâm đi, Trần ca. Đúng như tôi đoán, nam cảnh sát và Vu Đồng Đồng ở cửa đơn vị tôi. Tôi có chút bất lực, sắc mặt trầm xuống đi về phía trước. Có chuyện gì vậy? Có vài chuyện muốn tìm anh tìm hiểu một chút. Họ hỏi tôi về chuyến đi đến Hoa Thành. Câu trả lời của tôi là như thế này: không biết, không quen, chắc là trùng hợp. Tôi biết họ không có bằng chứng. Họ nói nhắc đến cha tôi với tôi. Chúng tôi phát hiện ra Điền Hoa là học trò của cha anh. Anh không nghe cha anh nhắc đến sao? Học trò của cha tôi? Cái này tôi không rõ. Cha tôi có nhiều học sinh như vậy, làm sao tôi biết được? Cha anh dường như không quan tâm đến cái chết của Điền Hoa. Anh biết nguyên nhân là gì không? Cha tôi là một nhà tâm lý học nổi tiếng. Anh nghĩ ông ấy sẽ ngạc nhiên về điều gì sao? Cảnh sát không hỏi gì cả. Nếu không có gì nữa, tôi quay lại trước đây. Tôi quay đi. Anh nghĩ sao? Mọi thứ đều hợp lý. Có một vấn đề. Những người biết sự thật đều đã chết. Vì vậy, chúng tôi không biết những gì cậu ta nói là thật hay giả. Lý Lập Quân và Tử Dĩnh lại có thái độ không hợp tác. Chúng ta không thể xác minh được. Chỉ có thể đi thôi. Tôi biết cảnh sát. Họ hỏi xong rồi, có nghĩa là sự việc ở Hoa Thành đã kết thúc. Mọi người đã chết. Kiểm tra lại cũng sẽ không có kết quả. Ta nằm về nhà. Tôi đột nhiên sửng sốt, mặt trở nên trắng bệch.
Sau đó như điên rồi bắt đầu lục túi, sau đó lục lọi cả trong lẫn ngoài nhà. Nhật ký không thấy đâu nữa, tôi ném túi xuống đất. Tôi đang hoảng loạn, tôi không thể không hoảng sợ. Cuốn nhật ký này liên quan đến cuộc sống của tôi. Nếu như bị người ta nhặt được giao cho cảnh sát, hậu quả sẽ thế nào? Bên trong ghi lại quá trình giết hơn 40 người. Tôi cẩn thận nhớ lại những ngày này đều mang theo bên mình. Mỗi ngày đều kiểm tra, không thể nào nhật ký tự biến mất. Khi tôi ngủ, nguyên chủ cơ thể này chiếm lấy thân thể rồi giấu nhật ký đi sao? Không đúng, nếu muốn giấu thì tại sao phải viết? Mẹ nó, bị người ta lấy đi rồi. Hôm nay, lần duy nhất để nhật ký rời khỏi tầm nhìn của mình là lúc đi gặp nam cảnh sát và Vu Đồng Đồng là Dương Trân. Hắn lấy cuốn nhật ký khi tôi ra ngoài, chỉ có hắn có cơ hội lấy đi. Không có cách nào, vì bây giờ chưa có gì xảy ra. Bản thân cũng không thể chủ động làm gì, tạm thời quan sát trước. Ngày hôm sau tôi đến đơn vị sớm. Nhìn thấy Dương Trân, tôi còn lên nói chuyện phiếm với anh ta vài câu. Hắn không có gì bất thường. Chẳng phải hắn lấy nó sao? Không thể nào, không ai có cơ hội lấy ngoài anh ta. Tố chất tâm lý của người này mạnh mẽ như vậy sao? Phát hiện kẻ giết người mà không hề hoảng sợ. Nếu vậy thì kết quả tồi tệ nhất là hắn có thể cũng là một kẻ giết người. Nhật ký của mình có lẽ nó đã mở ra cánh cửa nào đó cho hắn. Sau giờ làm, tôi theo Dương Trân đến nhà anh ta. Ngay khi hắn mở cửa, tôi lao ra và đánh anh ta bất tỉnh. Tìm kiếm trong nhà nhưng không tìm thấy. Khi sắp rời đi, nhìn thấy chìa khóa trong tay Dương Trân có một cái rất nhỏ. Điều này khiến tôi nhớ lại khi bước vào cửa. Chỗ hành lang có một phòng ống nước. Tôi lấy chìa khóa và mở phòng ống nước ra. Quả nhiên nhật ký ở đây. Dương Trân tỉnh lại, điều đầu tiên làm là mở cửa phòng ống nước ra. Chắc là nhật ký đã bị lấy đi rồi. Hắn biết tôi đã làm chuyện này. Tự đánh mình tát mình một cái. Mắt trở nên rất sắc bén. Trân hiểu, cậu nghĩ là xong rồi sao? Trong cục cảnh sát nói đi. Nạn nhân là một người vô gia cư, không có thông tin nhận dạng. Nguyên nhân tử vong là do bị máy đánh vào đầu gây xuất huyết não. Sau khi chết được khắc tên một người. Tên người này là tên của một trong những nạn nhân của vụ án 609. Vụ án này các lãnh đạo phía trên rất coi trọng. Ý kiến và thái độ của công dân cũng rất quan tâm. Nếu không thể nhanh chóng giải quyết vụ án sẽ dẫn đến người dân sẽ không còn tin chúng ta nữa. Hậu quả rất nghiêm trọng. Bây giờ có quá ít bằng chứng để thu thập. Nạn nhân là một kẻ lang thang, quan hệ xã hội không có gì để điều tra được. Điều này gây quá nhiều khó khăn cho chúng ta trong việc phá án. 72 giờ, đó là khoảng thời gian dài nhất tôi có thể xin được để chúng ta phá án.